잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện một chút ạ. 우리를 사랑하시고 우리를 대신해서 십자가 고난 받으신 주님 감사드립니다. Chúa là đấng yêu thương chúng con và chịu khổ nạn thay cho chúng con. 저희를 사랑하시는 그 사랑이 얼마나 큰지 우리가 다 헤아릴 수 없습니다. Chúa ơi, chúng con không thể nào thấu hiểu hết tình yêu thương mà Chúa đã yêu thương chúng con lớn dường nào. 주님의 사랑을 늘 저희들에게 들려주시고 Xin Chúa luôn cho chúng con được lắng nghe lấy tình yêu của Chúa. 주님의 사랑을 점점 더 크게 알아갈 수 있도록 Và xin 도와주시옵소서. Chúa phải giúp đỡ để cho chúng con càng nhận biết rõ hơn về tình yêu thương của Chúa. 오늘 수련의 두 번째 말씀 시작하는 시간입니다. Bây giờ là thì giờ bắt đầu ngày thứ hai của hội tu dưỡng. 주님, Bài giảng thứ hai của hội tu dưỡng. 주님 함께 해주셔서 우리가 이 말씀을 통해서 또 하나님의 뜻을 더욱 알고 순종할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng và giúp đỡ để cho chúng con có thể nhận biết thêm về ý muốn của Chúa cũng như vâng phục lời của Ngài. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 네, 잠언 23장을 Chúng ta 찾겠습니다. cùng mở sách Châm ngôn đoạn 23. 잠언 23장입니다. Châm ngôn đoạn 23. Câu 4 à? 잠언 23장 4절 Châm ngôn đoạn 23 câu 4 à? 부터 5절까지입니다. Cho đến câu 5 à? 부자 되기에 애쓰지 말고 내 사사로운 지혜를 버릴지어다. Con đừng nhọc công để làm giàu, hãy thôi nhờ cậy sự thông sáng của con. 내가 어찌 허무한 것에 주목하겠느냐. 정녕 재물은 날개를 내어 하늘에 나는 독수리처럼 날아가리라. Khi con liếc mắt vào sự giàu sang, có phải nó đã bay mất rồi không? Chắc chắn nó mọc cánh như chim đại bàng và tung cánh bay lên trời cao. 우리 시대는 Thời đại của 부자 chúng ta bây 되기를 giờ 힘쓰는 시대잖아요. là thời đại mà người ta gắng sức để thành người giàu à? 돈이라는 것이 아주 큰 가치를 지니는 시대입니다. Là một thời đại mà xem tiền bạc là một cái thứ giá trị cao nhất à? 그래서 사람들은 행복의 잣대를 돈으로 놓고 Con người ta lấy tiền làm thước đo hạnh phúc à? 돈이 많으면 행복하다 이렇게 생각을 하죠. Và suy nghĩ rằng nếu như có nhiều tiền, có tiền thì hạnh phúc à? 그래서 모든 사람들이 돈을 많이 벌고 싶어 해요. Nên là có nhiều người rất muốn kiếm nhiều tiền à? 여러분 주변에 한번 생각해 보시면 Mọi người hãy nhìn nhận xung quanh mình xem ạ. 다 돈을 많이 벌기 위해서 그렇게 살아가는 사람들 많이 있습니다. Có rất là nhiều người ta sống để kiếm được tiền à? 예. 그런데 성경에도 돈에 대한 내용들이 많거든요. Nhưng mà ở trong sách Kinh Thánh cũng có nội dung nói về tiền nhiều ạ. 성경은 부자 되기에 애쓰지 말라고 했습니다. Kinh Thánh cũng có nói rằng chớ gắng sức để làm giàu ạ. 왜냐하면 사람이 살아가는 이유가 Đừng nhọc công để làm giàu bởi vì là lý do mà con người mình sống à? 돈을 많이 버는 데 있지 않기 때문에 그렇습니다. Không phải nằm ở việc là để kiếm nhiều tiền à? 그리고 돈이 많으면 정말 행복할까? Và thực sự có phải là vì có nhiều tiền mà hạnh phúc không ạ? 꼭 그렇진 않다는 거예요. Không nhất thiết là như vậy à? 돈이 적어도 Cho dù là ít tiền à? 충분히 행복할 수 있고요. Nhưng mà mình cũng có thể đủ để hạnh phúc ạ. 돈이 많아도 Cho dù có nhiều tiền ạ. 불행할 일들이 많이 있습니다. Cũng có nhiều việc là mình bất hạnh vì điều đó ạ. 우리가 믿음을 가지고 보면은 더욱 그런 것들을 실감할 수 있잖아요. Khi mà chúng ta đem theo đức tin thì chúng ta lại càng cảm thấy thực tế hơn về điều này ạ. 돈이 많은 사람도요 병에 걸립니다. Kể cả những người nhiều tiền ạ, họ vẫn mắc bệnh ạ. 돈이 많아도 가정에 많은 문제들이 생깁니다. Kể cả cho dù có nhiều tiền thì trong gia đình vẫn có nhiều vấn đề ạ. 돈이 많다는 것은 편리할 수 있죠. Nhiều tiền có thể đem lại sự thuận tiện, thoải mái 그리고 ạ. 자유로울 수 있습니다. Có thể được tự do, đúng không ạ? 예, 내가 하고 싶은 것을 더 많이 할 수 있기 때문에 그렇죠. Đó là bởi vì mình có thể làm được nhiều cái mà mình muốn làm ạ. 그런데 돈이 없다고 해서 Nhưng không phải vì không có tiền. 불편할 수는 있지만 Thì mặc dù là mình có sự bất tiện thôi ạ. 불행한 건 아니라는 Chứ 거예요. không phải là mình lại bất hạnh ạ. 우리 스스로가 내가 돈이 없기 때문에 불행하다 이렇게 생각할 필요는 없습니다. Tự chúng ta không cần phải suy nghĩ rằng vì mình không có tiền nên mình bất hạnh ạ. 예, 어떤 집에 신방을 갔는데 Có một lần khi mà thầy đến một nhà đi thăm nhà, 그 집이 굉장히 작은 집이에요. nhà đó là một nhà rất nhỏ ạ. 어머니들이 모였는데 Ở đấy thì các bà mẹ có nhóm lại ạ. 한 10명이 들어가니까 10 người chui vào trong cái nhà đó. 앉을 자리가 없어요. Nên trong nhà không có đủ để chỗ ngồi ạ. 꽉 찼습니다. Trong nhà chật kín chỗ luôn ạ. 그 주인 자매님 그렇게 이야기하시더라고요. Và người chị em chủ nhà có nói như thế này ạ.
집이 좁은데 Mặc dù nhà người chị em nhỏ ạ, 마음은 넓습니다. nhưng mà tấm lòng của người chị em thì rất là rộng ạ. 네. 진짜 그 말이 맞죠? Thực sự lời đó là đúng ạ. 우리 마음이 넓은 것이 또 마음이 풍요로운 것이 훨씬 더 중요하잖아요. Cái việc mà tấm lòng của chúng ta rộng ạ, đó là cái điều quan trọng hơn ạ. 사람들은 하나님 자리에 재물을 올려놓았습니다. Nhưng con người lại đặt để và vật chất lên vị trí ngang với Đức Chúa Trời ạ. 그래서 예수님께서도 Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu cũng đã nói ạ. 너희가 두 주인을 섬길 수 없다라고 말씀하시면서 Chúa đã nói trong khi Chúa nói là các con không thể vừa phục vụ hai chủ. 하나님과 재물을 겸하여 섬길 수 없느니라 말씀하셨어요. Và Chúa nói tiếp là các con không thể phục vụ đời trời và lại vừa phục vụ tiền tài nữa ạ. 하나님의 비교될 자리에 재물이 있는 겁니다. Tức là ở cái vị trí so sánh với đời trời, mình lại đặt để tiền tài vật chất lên trên đó ạ. 그러니까 이 재물이라는 것이 사람들 마음을 얼마나 사로잡고 있는지를 볼 수가 있는 거예요. Qua đây mình có thể thấy được rằng tiền tài là cái đang nắm giữ tấm lòng của con người như thế nào ạ. 우리 시대의 우상은요, 단연 돈입니다. 돈. Cái thần tượng ở trong thời đại của chúng ta đương nhiên là tiền bạc ạ. 가룟 유다가 예수님을 은 30에 팔았잖아요. Judas Iscariot đã bán được Chúa Giêsu với 30 miếng bạc đúng không ạ? 돈 때문에 예수님을 파는 사람들이 있는 거예요. Cũng có những người vì tiền mà bán được Chúa Giêsu đấy ạ. 유다만 그런 게 아닙니다. Không phải chỉ mỗi Judas đâu ạ. 그리고 그리스도인들 중에서도 Và kể cả trong số những cơ đốc nhân ạ. 이 돈 때문에 신앙을 포기하고 손해 보는 사람들이 분명히 있는 Cũng 겁니다. có kiểu gì cũng có người là bị thiệt hại và từ bỏ đức tin vì tiền ạ. 우리 야고보서 4장을 한번 Chúng ta 보시죠. cùng mở sách Gia Cơ đoạn 4 ạ. 야고보서 Gia Cơ 4장입니다. đoạn 4 ạ. Câu 13. 들으라 너희 중에 말하기를 오늘이나 내일이나 우리가 아무 도시에 가서 거기서 1년을 유하며 장사하며 일을 벌이라 하는 자들아. Bây giờ hỡi anh em là những người đang nói hôm nay hoặc ngày mai chúng ta sẽ đến thành phố kia, ở đó 1 năm buôn bán và kiếm lời. 여기에 돈을 벌기 위해서 어떤 도시에 갈 계획을 세우는 사람들이 Ở 있습니다. đây có người là đang có kế hoạch là đến thành phố khác để kiếm tiền ạ. 네. 그런데 이 계획이 하나님과 전혀 상관없는 계획인 거예요. Nhưng mà kế hoạch này lại là kế hoạch hoàn toàn không liên quan gì với Đức Chúa Trời ạ. 여기 이 사람들은 구원받은 사람들을 가리키는 겁니다. Những người này là chỉ về những người nhận được sự cứu rỗi ạ. 어떻게 알 수 있습니까? Làm thế nào để có thể biết được điều này ạ? 15절을 보면 알 수 있죠. Như là câu 15 có thể biết được ạ. 너희가 도리어 말하기를 사람의 주의 뜻이면 우리가 살기도 하고 이것저것을 하리라 할 것이거늘. Đúng ra anh em phải nói nếu Chúa muốn và chúng ta còn sống thì sẽ làm việc nọ việc kia. 주의 뜻대로 사는 사람들. 이방인들은 주의 뜻하고 상관없이 살아요. Sống theo ý muốn của Chúa. Những người thế gian thì họ không có sống theo ý muốn của Chúa. 주님 뜻대로 살기를 요구되는 사람은 그리스도인이에요. Những người mà có nhu cầu muốn sống theo ý muốn của Chúa là cơ đốc nhân ạ. 근데 그리스도인들 중에서도 Nhưng mà kể cả trong số các cơ đốc nhân ạ, 주님과 전혀 상관없이 이 돈을 목적으로 그렇게 살아가는 사람들이 있다는 cũng có 겁니다. những người sống chỉ là mục tiêu vì tiền mà không hề liên quan gì với Chúa ạ. 예. 그 주님과 상관없는 모든 계획은 다 악한 거라고 말씀하고 있죠. Chúa đang nói rằng ạ, mọi kế hoạch mà không liên quan đến Chúa thì đều là gian ác đúng không ạ? 그래서 우리 그리스도인들 중에서도 Kể cả trong cơ đốc nhân chúng ta, 이 돈을 하나님보다 더 우선시하는 사람들이 있을 수 cũng có 있습니다. những người, có thể có những người là đặt ưu tiên tiền bạc lên trên trước Chúa ạ. 마지막 때가 되면 될수록 더욱 그렇죠. Và càng đến thời đại cuối cùng thì càng như vậy đúng không ạ? 사람들이 자기를 사랑하고 그 Con người 다음에 ta 뭐예요? yêu thương mình ạ, vị kỷ. 돈을 Rồi tiếp theo là 사랑하고 gì ạ? Tham tiền ạ. 마지막 때가 될수록 더 그런 Càng 겁니다. đến thời kỳ cuối cùng thì càng như vậy ạ. 우리는 모든 것 위에 주님을 올려놓아야 돼요. Chúng ta phải đặt để Chúa ở trên hết mọi điều ạ. 모든 것 위에 주님이 계셔야 됩니다. 그죠? Chúa phải ở trên mọi điều đúng không ạ? 우리 인생 중에 가장 귀한 분이 주님이시고 Đấng quý giá nhất trong cuộc đời của chúng ta chính là Chúa ạ. 가장 높이 계신 분이 주님이시고 Đứng ở nơi cao nhất cũng là Chúa ạ. 우리의 계획 가운데 가장 중요한 사람이 주님이 되어야 됩니다. Người quan trọng nhất trong kế hoạch của chúng ta cũng phải là Chúa ạ. 주님을 가장 사랑해야 됩니다. Mình phải yêu thương Chúa nhất ạ. 돈보다 사랑해야 됩니다. Mình phải yêu thương Chúa hơn tiền bạc 또 ạ. 때로는 직장보다 주님을 더 사랑해야 Đôi 돼요. lúc chúng ta phải yêu thương Chúa hơn cả công việc của mình ạ. 주님을 중심으로 하는 겁니다. 모든 것은. Mình làm mọi điều với trọng tâm là Chúa ạ. 잘못하면 돈을 따라갈 수 있어요. Nếu như mà sai ạ thì mình có thể là chạy theo tiền bạc ạ. 오늘 아까 불렀던 찬양대로
Giống như bài hát vừa rồi mọi người có hát à? 주 예수보다 귀한 것은 없다라고 하잖아요. Không 찬양에서. có, trong bài thánh ca có nói là không có gì quý hơn Chúa Giêsu đúng không ạ? 이 세상 부귀와 바꿀 수 없네. Dù giàu sang phú quý đời này cũng không đổi lấy được à? 그래서 모든 것도 어떤 것도 주님과 바꿀 수는 없는 Không 겁니다. có một thứ gì có thể đổi với Chúa được à? 예, 우리가 잘 아는 거죠. Chúng ta biết rõ điều này à? 그래서 이 자기의 어떤 그런 명예 권세를 가지고 그것을 팔아서 진리를 얻는 사람들도 분명히 있습니다. Thực tế là cũng có những người bán đi cái danh vọng của mình để mua lấy chân lý à? 예, 사도 바울이 그렇잖아요. Sứ đồ Phaolô đã như vậy đúng không ạ? 사도 바울은 좋은 것들이 많이 있었습니다. Sứ đồ Phaolô đã có nhiều thứ tốt à? 근데 그것을 팔아서 Nhưng ông đã bán điều 진리를 đó đi 산 거예요. để mua lấy chân lý à? 아합은 반대죠. Còn Ahab thì ngược lại đúng không ạ? 아합은 좋은 것들을 팔아서 Ahab đã bán điều tốt đi à? 거짓과 악을 샀습니다. Để mua lấy sứ giả dối và 반대입니다, gian ác à? 반대. Ahab đã làm ngược lại à? 우리가 이 물질에 대해 생각할 때 Khi mà chúng ta suy nghĩ về của cải vật chất à? 절대 이 물질은 인생의 목적이 될 수가 없다라는 거예요. Của cải vật chất này tuyệt đối không có thể trở thành mục tiêu đời sống của mình được à? 돈을 목적으로 살아가면 안 됩니다. Nếu như mà mình để tiền bạc, của cải làm mục tiêu đời sống của mình thì không được à? 여기 14절에 Câu 14 à? 내일 일을 너희가 알지 못하는도다. 너희 생명이 무엇이뇨? 너희는 잠깐 보이다가 없어지는 안개니라. Nhưng anh em không biết ngày mai sẽ thế nào, sự sống của anh em là gì, vì anh em chỉ như hơi thở, họ nhìn như hơi nước, xuất hiện trong giây lát rồi lại tan ngay. 예, 우리는 안개와 같은 인생을 살아가고 있습니다. Chúng ta đang sống trong một cuộc đời giống như là hơi nước à? 야곱이 자기를 소개할 때 Khi mà Jacob giới thiệu về bản thân mình à, 자기가 나그네라고 소개하잖아요. ông đã giới thiệu mình là nữ khách đúng không ạ? 우리가 이 땅에 절대 영원히 사는 거 아닙니다. Tuyệt đối không phải là chúng ta sẽ sống ở trên đời này mãi mãi à? 나그네로 살아가는 게 맞습니다. Đúng là mình sống ở trên đời này chỉ như nữ khách thôi à? 예, 그것을 성경에는 안개와 같다라고 말씀하고 Và 있는 trong sách 거예요. Kinh Thánh thì có nói là chỉ giống như hơi thở ạ. 집에 중요한 물건을 걸어 놓을 때 Khi mà chúng ta treo một cái đồ quan trọng ở trong nhà, 예, 못이 단단한지를 확인해야 되잖아요. chúng ta phải xác nhận xem là cái đinh đóng trên tường có chắc hay không đúng không ạ? 단단한 못에 중요한 물건을 무거운 물건을 걸어둘 수 있습니다. Mình chỉ có thể treo cái đồ quan trọng lên một cái đinh đã đóng chắc vào tường ạ. 근데 그 못이 흔들리면은 Nhưng nếu như mà cái đinh đó lung lay ạ, 거기에 중요한 것을 걸 수가 없어요. thì mình không có thể treo cái quan trọng lên đó được ạ. 단단한 곳에 걸어야 됩니다. Mình phải treo cái thứ quan trọng lên cái thứ chắc chắn ạ. 우리의 인생이라는 것이 굉장히 중요하고 무겁지 Cuộc đời 않습니까? của chúng ta chẳng phải rất quan trọng và rất nặng 근데 hay sao ạ? 이것을 이 확실한 곳에 걸어야 되거든요. Chúng ta phải treo nó, cược nó vào cái chắc chắn ạ. 세상에 있는 모든 것들은 Tất cả những cái của thế gian ạ, 불확실한 거예요. nó đều không chắc chắn ạ. 확실하지가 않습니다. Nó không có chắc chắn ạ. 이사야에 보면은 이 세상을 장망성이라고 그랬습니다. Ở trong sách Ê-sai có nói rằng là thế gian này giống như là thành hủy diệt ạ. 장차 망할 성이라는 거예요. Tức là thành sau này sẽ bị hủy diệt ạ. 우리 그리스도인들은 Cơ đốc nhân chúng ta 이 세상에 소망을 두고 살아가면 안 됩니다. không được đặt để niềm hy vọng của mình vào trong thế gian này mà sống ạ. 아까 처음 찾은 잠언의 말씀에 보면은 Trong lời Kinh Thánh ở trong sách Châm ngôn phần đầu như chúng ta vừa 부자 nhìn vào, 되기를 애쓰지 말라고 그랬죠? trong đó có nói là đừng nhọc công để làm giàu 내가 đúng không ạ? 어찌 허무한 것에 주목하겠느냐. Hãy thôi nhờ cậy sự thông sáng của con. 재물을요 허무한 것이라고 말하고 있습니다. Ở trong Kinh Thánh thì có nói tiền tài là những cái hư vô à. 디모데전서에는 Ở trong sách Timôthê nhất 우리가 세상에 아무것도 가지고 온 것이 없음에 아무것도 가지고 가지 못하리니. trong đó có nói là chúng ta đều không đem gì theo khi mà đến đây và cũng không mang gì theo khi lúc ra đi ạ. 아무것도 가져갈 수가 없어요. Chúng ta không có thể mang theo một cái gì khi mà 그래서 ra đi ạ. 성경은 재물을 허무한 것이라고 말하고 Bởi vậy nên Kinh Thánh mới nói là tiền tài của cải là hư vô à. 없어질 것이라고 말하고 Và mới nói rằng nó là cái sẽ tan biến à. 다 두고 가는 거예요. Tất cả những cái đó mình đều sẽ phải để lại và 이 ra đi ạ. 세상에서는 돈이 중요합니다. Ở trong thế gian này ạ, thì tiền tài, tiền bạc là quan trọng ạ. 그런데 천국에 갈 때는 Nhưng khi mà đi vào trong thiên đàng ạ, 전혀 중요하지가 않아요. cái đó nó tuyệt đối không có quan trọng ạ. 그 철로역정 아시죠? Mọi người biết cuốn truyện Thiên Lộ Lịch Trình không ạ? 거기 주인공이 기독도입니다. 기독도. Nhân vật chính ở trong đó là một người theo đạo Cơ đốc ạ. 기독도가 이제 구원을 받고 Người này thì đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 순례의 길을 가죠. Sau đó là người này đã đi cái con đường tu hành của mình ạ. 거기서 경험하는 모든 것들은 이제 신앙의 교훈을 담고 있습니다. Mọi những cái trải nghiệm của người đó thì đều là chứa đựng ý nghĩa của đức tin ạ.
네, 기독도가 이렇게 보니까요. Và cái người này ạ, 어떤 사람들이 막 쓰레기를 막 주워 담는 거예요. thấy là có cái người nào đó ở trên đường liên tục cứ gom rác lại à. 아, 저 사람들은 왜 저렇게 쓰레기를 모으고 있을까? Người này mới bắt đầu nghĩ là tại sao những người kia lại đi gom rác lại. 자세하게 보니까요. Nhưng mà nhìn kỹ thì mới thấy à, 이 세상의 재물을 모으고 있는 거예요. đó là người này đang gom những cái của cải của thế gian lại à. 그 사람들은 정신없이 쓰레기를 모으고 있었습니다. Những người đó liên tục bận rộn trong cái việc là thu gom những cái đó à. 네. 그렇게 표현이 돼 있더라고요. Ở trong đó có biểu hiện như vậy đây à. 야, 정말 적절하죠. Thực sự rất là phù hợp đúng không ạ? 우리가 하나님 앞에 가면은 Khi mà chúng ta đi đến với Đức Chúa Trời ạ, 우리가 이 땅에서 귀하게 생각했던 모든 것이 tất cả những 쓰레기와 같게 된다는 거예요. tất cả những cái mà chúng ta suy nghĩ là quý trong lúc ở trên thế gian này thì đều là rác ở trong trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 주님의 나라에 가면 Khi mà đến vương quốc của Chúa ạ, 이 세상의 보화는 아무것도 아닙니다. những sự vinh hoa phú quý ở đời này không là gì cả. 그것을 우리가 정말 확실하게 마음에 두고 살아야 됩니다. Điều đó là điều mà chúng ta cần phải xác định một cách rõ ràng ở trong tấm lòng của mình. 그래야 재물에 마음을 뺏기지 않을 수가 Phải thế thì 있습니다. mình mới không bị cướp lòng, đánh mất tấm lòng bởi của cải được ạ. 잠언 18장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn đoạn 18 à. 잠언 Châm ngôn à. 잠언 18장입니다. Châm ngôn đoạn 18 à. 잠언 18장 11절 Châm ngôn đoạn 18 câu 11 à. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 부자의 재물은 그의 견고한 성이라 그가 높은 성벽같이 trí 여기느니라. tưởng tượng của người ấy. 이 사람들은 재물을 의지하는 겁니다. Con người ta thì dựa dẫm vào của cải à. 재물이 있으면 마음이 든든하다 생각하는 Nếu 거예요. con người ta nghĩ rằng nếu như có của cải ạ, thì lòng sẽ vững chắc à. 그리고 돈이 자신을 지켜줄 거라고 생각합니다. Và cứ nghĩ là tiền ạ thì nó sẽ bảo vệ bản thân mình à. 특히 부자들은 더 그렇죠. Đặc biệt là người giàu thì hay có suy nghĩ như vậy đúng không ạ? 이 애플에 아이폰을 만든 스티브 잡스가 Steven Jobs, người đã sáng lập ra công ty iPhone ạ. 56세에 췌장암으로 죽었습니다. Ông đã chết vào năm 56세, vào năm 56 tuổi vì bệnh ung thư tụy à. 그렇게 돈이 많은 사람이요. Mặc dù là một người nhiều tiền như vậy à, 그 많은 돈을 두고 세상을 떠난 거예요. nhưng ông cũng phải bỏ lại hết số tiền đó và ra đi à. 돈이 사람의 생명을 지켜주진 못해요. Tiền bạc không có thể giữ sinh mạng của con người được à. 인터넷에 그 사람이 죽을 때 쓴 글이 이렇게 돌아다녔는데 Ở trên mạng thì có những cái mẩu chữ mà người này viết để lại trước khi chết à. 자기에게 남은 것은 이 침상밖에 없다. Người này nói rằng 병원에. cái duy nhất còn lại của người này nó chỉ là một cái giường bệnh à. 참 슬픈 이야기죠. Đây là một câu chuyện rất là buồn đúng không ạ? 정말 돈이 많은 사람인데 Là ông là một người thực sự rất nhiều tiền à. 그 돈이 자신을 지켜주지 못했습니다. Nhưng mà chính số tiền đó này cũng không có bảo vệ được ông à. 탈무드에 보면은 Ở trong Talmud à, 그 세 친구 이야기가 나오는데요. có nói đến câu chuyện của ba người bạn à. 한 시골의 농부가 Có một người nông dân ở dưới quê à, 왕의 부름을 받았습니다. đã nhận được sự kêu gọi của nhà vua. 왕이 부른다는 것은 좀 두려운 일이잖아요. Cái việc mà bị vua gọi đến là chuyện sợ đúng không ạ? 그래서 이 농부가 두려운 마음에 Và người nông dân này mang theo tấm lòng sợ sệt ạ. 친구들한테 같이 가자고 했습니다. Và sau đó có rủ các người bạn của mình là 그래서 xin hãy đi cùng tôi ạ. 가장 친한 친구한테 이 상황을 설명하고 같이 가달라고 이야기했습니다. Người này đã giải thích cái tình hình cho cái người bạn thân nhất của mình và rủ người đó đi cùng mình vào cung ạ. 이 친구는 매일매일 만나는 친구예요. Người bạn này là người bạn mà mỗi ngày người này đều gặp ạ. 만날 때마다 즐겁고 Và mỗi khi 너무 gặp thì 재밌게 đều rất là 지내는. vui và thú vị ạ. 그런데 이 친구가 못 가겠다는 거예요. Nhưng mà cái người bạn này lại nói với người nông dân này là không có đi cùng được ạ. 너무너무 서운했습니다. Nên là cái người này rất chạnh lòng ạ. 그래서 할 수 없이 이제 두 번째 친한 친구한테 얘기했어요. Không còn cách nào khác, người nông dân đã nói chuyện với người bạn thứ hai ạ. 이 친구는 가끔 만나지만 Người bạn này ạ, mặc dù thỉnh thoảng gặp thôi ạ, 항상 나를 위로해주는 좋은 친구입니다. nhưng mà đây là một người bạn tốt, luôn an ủi cái người này ạ. 이 친구는요, 내가 왕궁 문 앞까지는 갈 수 있는데 Cái người này thì nói rằng là tôi có thể dẫn anh đi đến trước cửa của hoàng cung thôi, 왕궁 안으로 들어갈 수는 없겠다. chứ không có thể đi vào tận trong hoàng cung cùng với anh được. 그래서 이제 세 번째 친구한테 또 부탁을 했어요. Và rồi ạ, người này đã nhờ đến người bạn thứ ba. 이 친구는 1년에 한 번 정도 만나는 친구. Người bạn này là người bạn ạ, một năm chỉ gặp một lần thôi ạ. 그냥 그저 그런 친구예요. Chỉ là một cái người bạn như vậy thôi ạ. 근데 그 세 번째 친구가요, Nhưng người bạn thứ ba này ạ,
왕 앞에까지 같이 가졌다는 거예요. Cũng đã nói rằng là có thể đi đến tận trước mặt vua cùng với người kia. 예. 이 비유는요. Ví dụ này ạ, 죽음을 만났을 때 이런 일들을 설명하는 거예요. đang là giải thích về những chuyện gặp phải sau khi chết ạ. 그 첫 번째 가장 친한 친구가 돈입니다. Người bạn thân nhất đầu tiên ở đây đó chính là tiền bạc ạ. 우리가 매일매일 이 땅에서 생각하고 Là cái mà mỗi ngày chúng ta đều suy nghĩ ở trên đất này ạ. 만날 때마다 즐겁게 만나고. Và mỗi khi mà gặp thì mình đều rất vui ạ. 예. 그 재물이 그런 거예요. Tiền tài, của cải là như vậy ạ. 근데 왕이 부를 때가 있죠. Nhưng mà có lúc mà vua gọi đến à? 예? 만왕의 왕. Vua của muôn vua 하나님이 우리를 부르시는 때가 옵니다. sẽ đến thời điểm mà Đức Chúa Trời kêu gọi chúng ta. 그때 돈은요. Lúc đó tiền bạc ạ, 같이 동행해 줄 수가 없어요. không có thể đồng hành cùng với mình à? 이 땅에서만 친한 친구일 뿐인 Nó 거예요. chỉ là một người bạn thân lúc ở trên đất này thôi ạ. 이 두 번째 친구는 가족입니다. Và người bạn thứ hai đó là gia đình ạ. 가족들은요. 우리가 죽으면 슬퍼해주고 장례를 치러줍니다. Khi mà chúng ta chết ạ thì gia đình sẽ đau buồn và làm tang lễ cho chúng ta. 근데 죽음 건너편까지 같이 갈 수는 Nhưng 없어요. gia đình không có thể đi cùng chúng ta qua cái chết ạ. 세 번째 친구는 선행이라고 나옵니다. Người bạn thứ ba thì được nói đến là việc lành ạ. 탈무드에선 그렇게 말을 Ở 하는데요. trong Thai-mốt thì có nói như vậy ạ. 자, 우리가 성경적으로 보면은 Nếu như chúng ta nhìn ở trong quan điểm của Kinh Thánh ạ, 우리가 죽음을 건너서까지 가져갈 수 있는 것 cái 있잖아요. có những cái mà chúng ta có thể đem qua sau sự chết đúng không ạ? 우리의 행한 일이 따른다고 했습니다. Tôi đã nói rằng là những việc mà chúng ta làm thì sẽ theo chúng ta đúng không ạ? 요한계시록에 보면 주 안에서 죽는 자는 복이 있다라고 말씀하셨어요. Ở trong sách Khải Huyền thì có nói phước cho những người chết là chết trong Chúa. 그리고 우리가 행한 일이 Và những việc mà chúng ta làm ạ, 따라간다고 했습니다. nó sẽ theo chúng ta. 예. 우리가 믿음대로 살았던 모든 것들, Tất cả những việc mà chúng ta đã sống theo đức tin, vì đức tin ạ. 또 우리가 주님의 이름으로 한 선행들, Và những việc lành mà chúng ta làm nhân danh Chúa, 그게 더 따라가는 거예요. tất cả những cái đó nó sẽ đi theo chúng ta. 그래서 정말 중요한 것이 무엇일까? Bởi vậy nên điều thực sự quan trọng ở đây là gì ạ? 돈을 의지하지 말고 Đừng có dựa dẫm vào tiền bạc, 주님을 의지하는 게 필요하죠. mà mình cần phải dựa dẫm vào Chúa ạ. 이 돈이 많은 것은 복이 아닙니다. Nhiều tiền không phải là phước đâu ạ. 예. 저는 그런 간증을 종종 들었어요. Thỉnh thoảng thầy cũng đã được nghe lời làm chứng như thế này ạ. 하나님이 복을 주셔서 Vì Đức Chúa Trời đã ban cho em phước, cho con phước, 예. 재물이 많아지게 도와주셨다. nên là Đức Chúa Trời đã ban cho tôi nhiều của cải. 예. 근데 그것도 이제 뭐 복이라고 볼 수도 있겠죠. Cái đấy cũng có thể coi là phước ạ. 근데 돈이 없는 형제자매들은 뭐 복을 못 받은 겁니까 Thế 그러면? thì những anh chị em mà không có của cải, không có tiền thì là không được phước à? 그렇지 않잖아요. Không phải như vậy đúng không ạ? 돈이 많다는 것은 그건 뭐 việc mà- 하나님의 복이라고 생각할 수가 없습니다. Cái việc mà có nhiều tiền thì không có thể nghĩ đó là phước được của Đức Chúa Trời được ạ. 그것은 환경을 다르게 주신 거죠. Mà Đức Chúa Trời ban cho mỗi người cái hoàn cảnh khác nhau ạ. 그리고 베풀 수 있는 기회를 허락해 주신 거잖아요. Đức Chúa Trời đang ban cho mỗi người cái cơ hội khác nhau để có thể báo trả lại ạ. 돈이 있으면 더 많은 일을 할 수 Nếu có 있으니까요. tiền thì có thể làm được nhiều việc ạ. 그죠? Đúng không ạ? 우리 예수님도 가난한 삶을 사셨어요. Đức Chúa Giêsu của chúng ta cũng đã sống một cái đời sống nghèo khó ạ. 사도 바울도 Sứ đồ 가난한 Phaolô 삶을 살았습니다. cũng đã sống một cuộc đời nghèo khó ạ. 그러니까 믿음 안에서 가난한 삶을 살았던 사람들이 많이 있습니다. Có nhiều người ạ đã sống bằng đức tin ở trong sự nghèo khó ạ. 그러니까 돈이 없다고 해서 Nên không phải vì không có tiền 이 복이 없는 건 아니거든요. mà lại là không có phước ạ. 예, 그렇게 생각하시면 안 돼요. Suy nghĩ như vậy thì không được ạ. 이 신앙생활 할 때 돈이 많은 게 유리할까요? 적은 게 유리할까요? Ở trong việc thực hiện đời sống đức tin thì có nhiều tiền sẽ có lợi hơn hay có ít tiền thì có lợi hơn ạ? 예? 어쩌면은 돈이 적은 것이 신앙생활 할 때 더 유리할 수 있습니다. Có khi ạ, ít tiền thì sẽ có lợi hơn trong việc thực hiện đời sống đức tin ạ. 11조를 생각해봐도 그래요. Kể cả nhìn vào khi mà dâng hiến 1/10 cũng vậy ạ. 예. 1억 동을 한 달에 벌 수 있다면 Nếu như có thể kiếm được 100 triệu một tháng ạ, 그러면 1000만 동을 11조 해야 돼요. nếu vậy thì phải dâng hiến 10 triệu đúng không ạ? 1000만 동 버는 사람이 Người mà kiếm 10 triệu ạ, 100만 동을 11조 하는 것하고 giữa người kiếm 10 triệu dâng hiến 1 triệu 어떤 게 더 어려울까요? và cái người kiếm 100 triệu và dâng hiến 10 triệu thì ai khó hơn ạ? 1억 동 벌고 1000만 동 11조 하는 게 더 어려워요. Cái việc mà kiếm 100 triệu và dâng hiến 10 triệu là điều khó hơn ạ. 예, 큰 돈을 내야 된다고 생각하거든요. Bởi vì suy nghĩ đó là bởi vì là có suy nghĩ là phải dâng một số tiền lớn ạ. 그리고 하나님이 나에게 재물을 많이 허락했다면은 Và nếu như Đức Chúa Trời đã cho phép mình có nhiều của cải ạ, 그 재물을 하나님 뜻대로 사용하는 것이 많을까요?
내 뜻대로 사용하는 게 많을까요? Thì cái việc mà sử dụng theo đúng ý muốn của Đức Trời là đúng hay sử dụng theo đúng ý muốn của mình mới là đúng à? 아마 내 뜻대로 사용하는 것이 많을 거예요. À, em xin phép dịch lại câu trước ạ. Khi mà Đức Trời ban cho mình nhiều của cải thì mình sử dụng về cho Đức Trời nhiều hơn hay là mình sử dụng cho mình nhiều hơn ạ? Có lẽ là đại đa số là sử dụng cho mình nhiều hơn ạ. 그러니까 어쩌면 이 돈이 많은 게요. Có khi nhiều tiền 신앙생활 하는데 불리할 수도 있는 거예요. lại bất lợi trong việc thực hiện đời sống đức tin 베드로전서 4장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Phi-rơ nhất 베드로전서 Phi-rơ nhất 4장입니다. đoạn 4 10절 câu 10 각각 은사를 받은 대로 하나님의 각양 은혜를 맡은 선한 청지기 같이 서로 봉사하라. Mỗi người hãy dùng ân tứ mình đã nhận mà phục vụ nhau như người quản lý trung tín khéo sử dụng ân điển của Đức Chúa Trời nhiều cách khác nhau. 예, 우리는 청지기잖아요. Chúng ta là người quản gia đúng không ạ? 하나님이 우리에게 많은 것들을 허락해 주시고 Đức Trời đã cho chúng ta nhiều cái 그것을 관리하는 사람입니다. và chúng ta là những người đang quản lý những cái đó 고린도전서에는 내게 있는 것 중에 받지 아니한 것이 무엇이냐? Ở trong sách Cô-đin-tô có nói rằng là có điều gì mà anh em nhận, có điều gì mà anh em đang có không phải là từ nhận lãnh mà chăng? 예, 우리에게 있는 것 중에서요. Trong số những cái mà chúng ta có 하나님이 주시지 않은 것들이 뭐가 어디 있습니까? có điều gì không phải là Đức Trời ban cho mà. 사실은 하나님이 다 주신 거잖아요. Thực tế đều là Đức Trời ban cho mình đúng không ạ? 하나님이 허락하시지 않으면 Nếu như Đức Trời không cho phép 우리가 어떻게 가질 수가 있습니까? thì làm sao mà chúng ta có thể có được 그래서 우리는 청직이잖아요. Vì thế nên chúng ta là người quản gia. 하나님의 것을 맡아서 관리하는 청직이라고요. Chúng ta là những người quản gia đảm nhận những cái của Đức Trời và quản lý nó 그래서 이 돈이 많다고 해서 Bởi vậy nên không phải vì nhiều tiền 그게 꼭 좋은 건 아니에요. nên nhất thiết đó là điều tốt 두 렙돈을 드린 과부를 생각해 Mọi 보십시오. người hãy nghĩ đến bà quá dâng 2 đồng bạc 예. 많은 부자들이 와서 많이 넣었다고 했습니다. Kinh Thánh đã nói là có nhiều người giàu đến và bỏ nhiều tiền vào trong 그런데 가난한 과부가 Nhưng bà quá nghèo 두 렙돈, đã bỏ 2 đồng bạc. 그 두 렙돈은 아주 작은 돈이잖아요. 2 đồng bạc là số tiền rất nhỏ đúng không ạ? 예? 만 동 정도 될까요? Có liệu được 10.000 không ạ? 따져보면 만 동도 안 될 겁니다. Nếu như mà tính kỹ ra thì chắc cũng chưa được 10.000 đâu ạ. 근데 그것은 생활비 전부였죠. Nhưng mà đấy lại là toàn bộ số tiền sinh hoạt phí của người này 과부는 그 돈에 마음을 잔뜩 넣어서 헌금을 했습니다. Bà quá này thì đã bỏ hết số tiền của mình vào trong đó 이 과부가 모든 사람들보다 더 많이 넣었도다. Chúa đã đánh giá là người phụ nữ này, bà quá này dâng hiến nhiều hơn những người khác 그거는 정말 놀라운 칭찬이에요. Đây chính là lời khen ngợi rất kinh ngạc 많은 부자들보다도 So với nhiều những người giàu có 이 과부가 더 큰 칭찬을 받았다는 거예요. bà quá này đã nhận được sự khen ngợi lớn hơn nhiều 어쩌면 돈이 적어서 Có khi ít tiền hơn 예? 이 과부가요. bà quá này 가난하지 않았다면 Nếu như bà quá này không có nghèo 이런 칭찬을 받을 수 있을까요? thì liệu rằng bà có nhận được lời khen ngợi như thế này không 가난이 오히려 복이 된 거예요. 이 과부에게는. Ngược lại sự nghèo lại là phước đối với bà quá này 그렇지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao 천국에서 큰 사람이 돼 있을 겁니다. Bà sẽ trở thành cái người lớn ở trong thiên đàng 예수님 칭찬하셨잖아요. Vì Đức Chúa Giêsu đã khen ngợi 이 가난은 훌륭한 교사입니다. Sự nghèo khó chính là cái người huấn luyện tài ba cho chúng ta. 가난을 통해서 배울 수 있는 게 많습니다. Có rất nhiều cái mình có thể học được thông qua sự nghèo khó 일단 가난을 통해서요. 가난한 사람들의 마음을 배울 수가 있어요. Trước tiên là thông qua sự nghèo khó chúng ta có thể học hỏi được tấm lòng của những người nghèo khó 부자는 가난한 사람들의 마음을 알 수가 없습니다. Người giàu không có thể hiểu được tấm lòng của người nghèo 경험을 못 Tại 해봤으니까. vì chưa có trải nghiệm về cái này bao giờ 근데 이 가난을 통해서 Nhưng mà thông qua sự nghèo khó 그 가난한 사람들의 마음을 이해할 수 mình 있는 có 거예요. thể hiểu được tấm lòng của những người nghèo 또 가난을 통해서 mà thông- 절제하는 삶을 살 수 있습니다. Thông qua sự nghèo khó mà chúng ta có thể học được cái sự tiết chế 뭐 없으니까 저절로 절제가 되잖아요. Vì không có nên là tự động mình tiết chế 또 가난 때문에 많은 죄로부터 유혹을
이겨낼 수 있을 거예요. Và vì sự nghèo khó mà giúp cho mình có thể vượt qua, chiến thắng được nhiều những sự cám dỗ ạ. 또 가난 때문에 교회 안에서 성실하게 자리를 지켰을 수도 있습니다. Và có khi là vì sự nghèo khó mà chúng ta có thể giữ vị trí của mình ở trong hội thánh một cách trung tín à. 그러니까 가난한 게 꼭 나쁜 거 아닙니다. Nên là cái sự nghèo khó nó không nhất thiết đấy là xấu đâu ạ. 하나님이 물질을 더해 주시면 더 좋겠지만 Nếu như Đức Chúa Trời ban cho mình thêm vật chất thì tốt à. 내가 가난하다고 해서 Nhưng không phải vì mình nghèo khó à. 그것 때문에 너무 염려하고 Không phải vì điều đó mà mình lo âu nhiều à. 또 신앙생활을 못하는 이유로 핑계로 삼으면 안 된다는 Và lấy 거죠. nó làm lý do để không thực hiện đời sống đức tin thì không được ạ. 데살로니가 후서 3장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Thessalonica 2 ạ. 데살로니가 후서 Thessalonica 2 3장 đoạn 3 10절입니다. câu 10 ạ. 우리가 경제 활동을 하는 그런 바른 태도를 생각해 보도록 하겠습니다. Chúng ta sẽ suy nghĩ về thái độ đúng đắn trong hoạt động kinh tế ạ. 3장 10절 Đoạn 3 câu 10 ạ. 우리가 너희와 함께 있을 때에도 너희에게 명하기를 누구든지 일하기 싫어하거든 먹지도 말게 하라 하였더니 Ngay khi còn ở với anh em, chúng tôi đã khuyên bảo anh em rằng nếu ai không muốn làm việc thì cũng đừng ăn. 네, 이 일하기 싫어하는 사람은 먹지도 말라. Người mà không muốn làm việc thì cũng đừng ăn. 네, 그러니까 일을 해야 되는 거죠, 그죠? Tức là phải làm việc đúng không ạ? 일단 땀을 흘릴 생각을 해야 됩니다. Trước tiên là mình phải có suy nghĩ là phải đổ mồ hôi ạ. 땀을 흘리고 성실하게 돈을 버는 것이 필요합니다. Mình cần phải đổ mồ hôi và làm việc một cách siêng năng ạ. 이 돈이 많으면요 일할 필요가 없잖아요. Nếu như nhiều tiền ạ thì không cần phải làm việc đúng không ạ? 그래서 일하는 게 어렵다니까요. Vì thế nên cái việc mà làm việc thì nó khó ạ. 그리고 특히 어려운 일을 안 하려고 해요. Và không muốn làm những cái việc khó làm. 왜냐면 어려운 일은 돈으로 다 해결할 수 있기 때문에 그렇죠. Tại vì những cái việc khó làm thì có thể đều giải quyết bằng tiền ạ. 그런데 돈과 상관없이 Nhưng mà không hề liên quan gì đến tiền bạc ạ. 성실하게 일하는 것이 필요한 거예요. Mình cần phải làm việc một cách siêng năng ạ. 로또 당첨된 사람들 있죠. Cũng có những người là chúng độc đắc, giải độc đắc 큰 돈에 lô tô đúng không ạ? 복권에 당첨이 돼서 큰 돈을 얻은 사람들. Có những cái người mà chúng giải độc đắc của xổ số ạ. 그 사람들 중에 이제 불행하게 되는 케이스들이 많이 있잖아요. Có nhiều trường hợp là sau đó còn bất hạnh hơn đúng không ạ? 보통 불행하게 되는 경우는 Bình thường những cái trường hợp mà trở nên bất hạnh ạ, 일을 안 하는 사람들이에요. đó là những người không làm việc ạ. 돈이 많이 생겨가지고 일을 안 해요 그때. Tại vì đột ngột có nhiều tiền nên lúc này không có làm nữa. 일할 필요가 없잖아요 사실. Thực tế là không cần làm nữa đúng không ạ? 그런데 그 망가지지 않고 그 돈을 잘 유용할 수 있는, 사용할 수 있는 사람은 Nhưng cái người mà không vẫn duy trì làm việc và duy trì quản lý cái số tiền đó để nó không có hao hụt ạ, 직장을 버리지 않고 không có bỏ công việc của mình, 자기의 그냥 그 성실한 그런 생활을 이어가는 사람. vẫn cứ siêng năng trong cái công việc trước đây của mình. 그 사람은 망가지지 않는 거예요. Người đó thì không có hư hỏng ạ, 돈이 많이 생겨도. cho dù có nhiều tiền đi nữa. 이 일이라는 것은요 하나님이 모든 사람에게 주어 주신 그 섭리입니다. công việc. 하나님이 사람에게 사람으로 하게 만드신 일이라는 거예요. Công việc chính là cái mà Đức Trời đặt để cho con người làm ạ. 아담이 놀고 먹은 거 아닙니다. Không phải là Adam chỉ ngồi chơi đâu ạ. 아담이 무슨 일을 했습니까? Adam đã làm việc gì ạ? 에덴 동산에서 동산을 지키는 일을 했고요. Adam đã làm việc là bảo vệ và gìn giữ vườn Eden ạ. 그리고 짐승들의 이름을 지어 주었습니다. Và Adam thì đã đặt tên cho các thú ạ. 하나님이 맡기신 일을 한 거예요. Ông đã làm công việc mà Đức Trời giao cho ạ. 그래서 이 직장을 갖는 것은요. Cái việc mà đem theo công việc làm ạ, 단지 돈을 위해서만 직장 생활하는 게 nó 아닙니다. không phải chỉ đơn thuần là để mình kiếm tiền không ạ. 그리스도인들에게 직장은 Đối với cơ đốc nhân thì công việc ở công ty ạ, 선교의 현장이에요. đó chính là nơi truyền giáo ạ, 복음을 전할 수 있는 밭입니다. là cánh đồng để mình có thể truyền giao tin lành ạ. 사람들은 유명하고 돈 많이 주는 직장이 최고라고 생각해요. Có người ta thì nghĩ rằng công việc nào kiếm được nhiều tiền thì đó là tuyệt nhất ạ. 그런데 우리 그리스도인들은 Nhưng đối với cơ đốc nhân chúng ta, 전도할 수 있는 직장 얻어야죠. mình phải kiếm một cái công việc mà truyền giảng được đúng không ạ? 이 직장 다니는 목적이 돈에만 있는 게 아닙니다. Mục đích mình đi làm không phải chỉ là để kiếm tiền ạ. 그리고 직장을 통해서 Và 우리의 thông qua việc làm. 인격이
다듬어집니다. Và thông qua việc làm mà nhân cách của chúng ta có thể được gọt giũa. 네, 직장 생활이 결코 쉽지가 않잖아요. Cái việc làm ở công ty nó không phải là điều dễ dàng đúng không ạ? 사람들은 편하고 시간이 많은 직장이 좋은 직장이라고 생각을 Con 하는데요. người ta thì cứ nghĩ rằng công việc nào là công việc thoải mái, thuận tiện dễ thì đấy là công việc tốt à? 근데 그렇지 않잖아요. Nhưng mà không phải như vậy à? 예, 직장 생활 속에서 Ở trong đời sống làm việc đời sống 어려운 công ty 일도 경험하고 chúng ta cũng phải trải qua 또- những cái khó khăn 다양한 사람들을 만나면서 Trong cái quá trình mình gặp nhiều người đa dạng khác nhau 예, 우리의 인격이 다듬어지는 겁니다. mà nhân cách của chúng ta mới có thể được gọt giũa. 또 많은 경험을 할 수 있게 되는 겁니다. Mà nhờ đó mà mình có nhiều kinh nghiệm 그래서 직장 생활을 하는 거예요. Vì thế nên chúng ta mới đi làm công ty 우리 그리스도인들이요. Cơ đốc nhân chúng ta là như vậy 그리고 마지막으로 이 경제 활동을 하면서 그 돈으로 이 선교비를 마련하는 거죠. Và cuối cùng là chúng ta sử dụng cái tiền mà mình kiếm được khi đi làm để làm chi phí truyền giáo đúng không ạ? 그래서 반드시 일을 해야 돼. 일을. Thế nhất định mình phải đi làm 예. 우리가 직장에서 복음을 전할 수 있도록 để chúng ta có thể truyền giao tin lành được ở nơi làm việc. 또 하나님이 그 직장 생활을 통해서 thông qua nơi 나를 làm việc đó 다듬어 가실 수 있도록 mà mình có thể được gọt giũa 또 돈도 벌고요, 당연히. và đương nhiên là phải kiếm tiền nữa 잠언 13장입니다. Châm ngôn đoạn 13. 잠언 13장 Châm ngôn đoạn 13. 11절 Câu 11 망령되이 얻은 재물은 줄어가고 손으로 모은 것은 늘어가느니라. Của cải phi nghĩa sẽ sớm hao mòn, nhưng ai khéo tay thu góp thì của cải sẽ gia tăng. 우리가 경제 활동을 하는데 Chúng ta thì có cái hoạt động kinh tế 이 불법적인 일로 돈을 벌면 안 되겠죠? nhưng nếu như mà mình kiếm tiền bằng những cái hình thức bất chính thì không được 신명기 23장에는 Ở trong sách Phục truyền luật lệ ký đoạn 23, 창기에 번 돈과 giữa tiền công của một gái mại dâm 개 같은 자의 소득은 hay giá trả cho một con chó, 하나님께 가져오지 말라고 그랬어요. Đức Trời có nói là không được lấy cái đó về 우리가 돈을 버는 데에도 불법적인 활동을 할 수가 있거든요. Trong việc chúng ta kiếm tiền có thể là mình sẽ có những cái hoạt động bất chính để kiếm tiền 뭐 속여서 돈을 번다든지 Ví dụ như là lừa gạt để kiếm tiền 아니면 세상에서 어두운 그런 죄와 연결된 그런 방법을 통해서 돈을 벌 수도 있잖아요. Hay là thông qua cái phương pháp mà liên kết với những cái tối tăm mờ ám, tội lỗi để kiếm tiền 예, 누군가를 속일 수도 있고 Có thể là lừa gạt ai đó 또 훔칠 수도 있고 Hay có thể là lấy trộm 예, 그런 것들은요. Những cái như vậy 망령되이 얻는 재물입니다. Đó là những của cải phi nghĩa sẽ sớm hao mòn 뭐 그럴 일은 없지만 Mặc dù là không có chuyện như vậy 하여튼 그런 불법적인 일과 연결된 그런 일들도 우리가 할 수 있어요. Nhưng mà chúng ta cũng có thể là làm những công việc liên quan đến những cái việc bất chính 조심히 해야 됩니다. Nên mình phải cẩn thận 그리고 잠언 20장에 Ở trong Châm ngôn đoạn 23 21절 20장이에요. 예. Châm ngôn đoạn 20 câu 21 처음에 속히 잡은 산업은 마침내 복이 되지 아니하느니라. Có được tài sản quá nhanh chóng lúc đầu thì cuối cùng sẽ chẳng được phước. 예. 이 많은 사람들이 불로소득을 원하죠. Nhiều người thì mong muốn có được tài sản nhanh chóng đúng không ạ? 어떻게 하면 한 번에 돈을 많이 벌까? Làm thế nào để trong một lần có thể kiếm được nhiều tiền? 그래서 이 부동산으로 부자가 될 수 있고 Nên là có thể là trở thành một người giàu có về lĩnh vực bất động sản 주식을 하기도 하고 Hay cũng có thể là đầu tư chứng khoán 뭐 요즘엔 비트코인이라는 것도 많이 Và dạo gần 합니다. đây thì người ta cũng đầu tư Bitcoin nhiều 예, 돈을 쉽게 버는 방법이란 없죠. Không có cái phương pháp nào có thể dễ dàng kiếm tiền đúng không ạ? 하나님이 정하신 바른 방법은 Cái phương pháp đúng đắn mà Đức Trời đặt ra 예, 땀을 흘려서 đó là phải đổ mồ hôi công sức 일을 하는 거예요. kiếm tiền làm việc 그게 중요합니다. Cái đấy là quan trọng 그래서 이렇게 돈을 쉽게 벌고 Cái việc mà dễ dàng kiếm tiền 또 한 번에 큰 돈을 벌려고 생각하는 것은 좋지 않은 거예요. Cái việc suy nghĩ rằng kiếm tiền một cách dễ dàng và kiếm được nhiều tiền trong một lần thì nó không phải là điều tốt
아니 하나님이 허락해 주셔서 그런 큰 돈을 벌 수도 있어요. Có thể là mình kiếm được một số tiền lớn trong sự cho phép của Đức Chúa Trời ạ. 그건 자연스럽게 하나님이 주시는 거죠. Cái đó là cái sự cho phép một cách tự nhiên ạ. 그럼 그 돈으로 감사하게 또 하나님 위해서 사용하시면 되는 겁니다. Và mình có thể cầm số tiền đó dâng lời cảm tạ và lại làm công việc của Đức Chúa Trời bằng số 그런데 tiền đấy ạ. 너무 그쪽에 내가 관심을 두고 Nhưng nếu như mà mình đặt cái sự quan tâm của mình quá nhiều vào lĩnh vực đó ạ, 일확천금이라고 그러죠. 한순간에 큰 돈을 벌려고 하는 것은 잘못된 거예요. cái việc suy nghĩ mình tập trung vào cái việc là trong khoảnh khắc kiếm được nhiều tiền thì đó là suy nghĩ sai trái ạ. 한국에서도 Ở bên Hàn Quốc ạ, 막 부동산의 가치가 높아지고 khi mà bất động sản gia tăng ạ, 많은 사람들이 순식간에 막 부자가 되고 có rất nhiều người là trong khoảnh khắc trở thành người giàu ạ. 그런 일들이 있었습니다. Cũng có những việc như vậy ạ. 제가 한국에 방문했을 때 Khi mà thầy về Hàn Quốc thăm ạ, 우리 형제자매님들이요 꼭 그런 얘기를 하더라고요. anh chị em mình cứ nói những cái chuyện như thế này ạ. 부동산 얘기를 하는 거예요. Cứ nói về bất động sản ạ. 우리 아파트가 얼마나 올랐다. À, khu nhà bên này tăng bao nhiêu rồi. 이제 아무래도 관심이 많은 거죠 그쪽에. Nói chung là mọi người quan tâm nhiều về hướng đó ạ. 그런데 Thế nhưng ạ, 우리가 그런 이야기들을 많이 하는 것이 별로 안 좋습니다. cái việc mà chúng ta nói nhiều về những cái điều như vậy thì không tốt ạ. 왜냐면 마음이요 쉽게 뺏겨요. Bởi vì tấm lòng của mình rất dễ bị lấy đi bởi những điều đó ạ. 부동산이고 주식이고 Kể cả bất động sản hay là chứng khoán ạ. 마음이 너무 뺏기는 거예요. Nó cướp tấm lòng của mình rất là nhiều ạ. 관심이 없는 사람도 그런 말들을 들으면요 Kể cả những người không quan tâm khi mà nghe những cái điều như vậy ạ, 관심이 막 생깁니다. thì bắt đầu là quan tâm ạ. 그리고 마음이 막 그쪽에 커져 버리면은 Và nếu như tấm lòng hướng về đó nó lớn lên ạ, 그러면 신앙에 관심이 없어져요. nếu vậy thì cái sự quan tâm về đức tin thì lại biến mất ạ, không có nữa ạ. 정말 마음이 뺏겨 버려요. Thực sự là tấm lòng sẽ bị lấy mất bởi điều đấy ạ. 예. 그래서 그리스도인들은 그런 것을 추구할 필요도 없고 Bởi vậy nên cơ đốc nhân không cần phải đuổi theo những cái đó ạ. 형제자매들하고 그런 걸 나눌 필요도 없습니다. Và mình cũng không cần phải chia sẻ những cái đó với anh chị em ạ. 우리가 만나서는 교제하면 되지. Mình gặp nhau thì để thông công là được ạ. 그런 이야기를 할 필요가 없어요. 돈 버는 이야기 많이 할 필요가 Mình 없어요. không cần phải nói nhiều với nhau về chuyện kiếm tiền ạ. 마음이 뺏겨서 그래요. Bởi vì tấm lòng bị cướp đi nên mới vậy ạ. 마음 뺏기면 참 문제입니다, 이게. Vấn đề đó là tấm lòng bị cướp đi ạ. 그럼 신앙생활에 관심이 없어져요. Nếu vậy thì cái sự quan tâm về đức tin thì biến mất ạ. 돈 버는 것이 주는 그런 기쁨이 훨씬 크기 때문에 Vì cái niềm vui của việc kiếm tiền nó lớn hơn nhiều ạ. 글로 가버린다니까요. Nên là cứ đi luôn về phía đó ạ. 조심해야 돼요. Mình phải cẩn thận ạ. 나 스스로도 조심해야 됩니다. Tự mình cũng phải cẩn thận ạ. 돈을 쉽게 버는 그런 쪽으로 자꾸 마음을 두면요. Nếu như mình cứ để tấm lòng của mình về hướng ạ, dễ kiếm được tiền dễ ạ, 내 마음이 뺏겨버려요. thì tấm lòng của mình sẽ bị cướp mất ạ. 자, 잠언 22장 Châm ngôn đoạn 22 ạ, 2절을 câu 보겠습니다. 2 ạ. 빈부가 섞여 살거니와 무릇 그들을 지으신 이는 여호와시니라. Kẻ giàu và người nghèo đều gặp nhau, Đức Giê-hô-va đã dựng nên cả hai. 이 세상에는요 부자와 가난한 자가 함께 살아가고 있습니다. Trên thế gian này ạ, thì cả người giàu và người nghèo đang sống cùng nhau ạ. 어느 시대나 Dù là thời đại nào đi nữa ạ, 어느 곳이나 dù ở nơi nào đi 이 nữa, 부자와 가난한 자는 함께 공존합니다. cũng đều có cả người giàu người nghèo ạ. 우리 교회 안에서도 마찬가지예요. Trong hội thánh của chúng ta cũng vậy ạ. 그래서 이 부자의 역할과 Vì vậy 또 nên vai trò của người giàu, 가난한 자가 해야 되는 일들이 있죠. có những cái vai trò của người giàu và vai trò của người nghèo ạ. 예, 그런 것들을 우리가 스스로 좀 생각해 볼 필요가 있습니다. Tự chúng ta cũng cần phải suy nghĩ về điều này ạ. 이 부자라는 기준은요 나라마다 다 달라요. Tiêu chuẩn về người giàu của mỗi quốc gia là khác nhau ạ. 그죠? Đúng không ạ? 시대마다 또 다를 수 있어요. Và có thể là mỗi thời đại lại khác nhau nữa ạ. 예수님 시대와 비교해서 우리의 삶을 돌아본다면 Nếu như mà mình nhìn lại cuộc đời của mình, cuộc sống của mình so với thời đại của Đức Chúa Giêsu ạ, 아마 오토바이가 있는 사람은 진짜 부자일 겁니다. thì có lẽ rằng tất cả những người có xe máy đều là những người giàu ạ. 그렇지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 시대마다 다 다르니까. Không, vì mỗi thời đại thì đều khác nhau ạ. 이 부자에게 하시는 말씀이 많이 있습니다. 성경에 보면. Trong Kinh Thánh ạ, thì có nhiều lời nói về người giàu ạ. 예, 예레미야 9장을 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giê-rê-mi đoạn 9 ạ.
내가 돈이 많다면, Nếu như mình nhiều tiền à, 예, 내가 부자라면 이 nếu mình 생각을 là 해야 người 됩니다. giàu thì mình cần phải suy nghĩ à. 예레미야 9장 23절. Jeremy đoạn 9 câu 23. 여호와께서 이같이 말씀하시되 지혜로운 자는 그 지혜를 자랑치 말라. 용사는 그 용맹함을 자랑치 말라. 부자는 그 부함을 자랑치 말라. Đức Giê-hô-va phán người khôn đừng tự hào về sự khôn ngoan mình, người mạnh đừng tự hào về sức mạnh mình, người giàu đừng tự hào về sự giàu có mình. 네. 주님이 주신 것들에 대해서 감사하는 마음을 가질 필요는 Tức 있습니다. là mình cần phải có lòng cảm tạ về những cái mà Chúa ban cho ạ. 그러나 그것을 자랑할 수는 없죠. Nhưng mình không có thể khoe khoang tự hào về điều đó. 자랑하는 것은 안 되는 겁니다. Tự hào là điều không được ạ. 그래서 이 부는 주님이 허락하신 것이고, Sự giàu có là Đức Chúa ban cho ạ. 예, 더 많은 선을 베풀기 위해서 우리에게 기회를 주신 거지. Chúa ban cho mình để mình có cơ hội làm nhiều việc thiện hơn à. 예, 자랑하라고 주신 건 아니에요. Chứ không 그렇죠? phải Chúa cho để mình khoe khoang à. 마태복음 6장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 6 à. 예, 마태복음 6장. Ma-thi-ơ đoạn 6 à. 그래서 이 부한 사람들이 Bởi vậy nên là những người giàu ạ, 예, 이 나눠주고 또 사람들을 도와주는 역할을 하는 거 필요합니다. cũng cần đóng vai trò là giúp đỡ và san sẻ ạ. 6장 Đoạn 1절 6 보시죠. câu 1 à. 3절만 읽겠습니다. Câu 3. 너는 구제할 때에 오른손에 하는 것을 왼손이 모르게 하여. Nhưng khi con làm việc từ thiện, đừng cho tay trái biết tay phải làm gì. 내 구제함이 은밀하게 하라. 은밀한 중에 보시는 너의 아버지가 갚으시리라. Để việc từ thiện của con được kín đáo và cha con đứng thấy trong nơi kín đáo sẽ ban thưởng cho con. 이 누군가를 도와주는 사람. Người mà giúp đỡ ai đó à? 예, 그 사람이 부자잖아요. Người đó là người giàu đúng không ạ? 돈이 많은 게 부자가 아니고 Không phải nhiều tiền đây là giàu à? 나눠줄 수 있는 사람, 그 사람 Mà 부자예요. người mà có thể san sẻ cho người khác đó chính là người giàu à? 마음을 나눠주고 Việc mà san sẻ tấm lòng, 시간을 주고 chia sẻ thời gian, 또 물질로 도울 수 있는 그 사람. giúp đỡ vật chất, người mà có thể làm như vậy, 그 사람이 진정한 부자일 người 거예요. đó có lẽ là người giàu thực sự à? 이 부자들이 누군가를 도와줍니다. Những người giàu khi mà giúp đỡ ai đó à? 그때 Lúc đó à? 예, 은밀하게 하라고 그랬잖아요. Chúa đã nói là hãy làm một cách kín đáo à? 구제할 때, 선을 행할 때요. Khi mà làm việc thiện à? 오른손이 하는 것을 왼손이 모르게 하는 겁니다. Đừng cho tay trái biết tay phải làm gì. 오른손이 뭐 어떤 일을 하면 왼손이 몰라요? Khi mà tay phải làm cái việc gì đó thì tay trái không biết à? 알잖아요. Biết đúng không ạ? 한 몸인데 어떻게 모르겠어요? Cùng là một thân thể thì làm sao mà không biết được à? 우리가 밥 먹을 때 보통 오른손으로 먹죠. Khi mà chúng ta ăn cơm thì chúng ta thường hay dùng tay phải đúng không ạ? 근데 오른손으로 먹는 게 Cái việc mà chúng ta ăn bằng tay phải à? 불편하지 않잖아요. Không có bất tiện đúng không ạ? 왼손도 먹어야지. 왼손으로도 먹어야지. Mình cũng phải ăn bằng tay trái chứ nhỉ? 그렇게 얘기 안 합니다. Mình không có nói như vậy à? 그 자연스러운 거예요, 그게. Cái việc mà ăn bằng tay phải đó là điều rất tự nhiên à? 오른손이 계속 하지만은 Mặc dù là mình cứ ăn bằng tay phải 일하지만은 và mình làm việc bằng tay phải, 그걸 뭐라고 하지 않습니다. nhưng mà mình không có đề cao hay tôn ngợi cái việc này à? 자연스러운 거니까 그런 거예요. Vì nó là điều rất tự nhiên à? 그걸 인식도 못 합니다. Thậm chí là mình còn không nhận thức được à? 오른손이 많이 일하고 있구나. Tay phải đang làm việc rất nhiều. 그런 거 인식도 안 하죠. Mình cũng không nhận thức về điều này. 그것처럼 우리가 Cũng vậy 선을 à? 행할 때 Khi mà chúng ta làm việc từ thiện à? 당연히 하는 것처럼 Mình phải làm như là điều đương nhiên, là việc đương nhiên. 자연스럽게 하라는 거예요. Làm một cách tự nhiên à? 내 손이 선을 베풀 힘이 있거든. 잠언 3장에 보면요. Ở trong sách Châm ngôn đoạn 3 có nói à? 내 손이 선을 베풀 힘이 있거든. Đừng từ chối làm lành cho người nào đáng được hưởng. 마땅히 받을 자에게 베풀기를 아끼지 말며. Khi tay con có thể làm điều ấy. 예. 선을 행할 때도 너무나 당연해서 특별하게 생각하지 말라는 Tức 거죠. là khi mà chúng ta làm việc thiện thì chúng ta phải suy nghĩ điều đó là điều đương nhiên, là điều đương nhiên mình phải làm à? 그렇게 할 때 주님이 갚아주시는 거예요. Mà khi mà làm như vậy thì Chúa sẽ báo trả cho ạ. 그래서 자기 부한 것을 자랑하면 안 되고. Bởi vậy nên mình không được khoe khoang về sự giàu có của mình à? 당연한 그렇게 하는 사람 없잖아요, 그렇죠? Không có ai như vậy đúng không ạ? 그리고 내가 선을 베풀 때에도 Mà kể cả khi mà mình làm việc thiện à? 그것을 은밀하게 하는 것이 필요합니다. Mình phải cần làm một cách kín đáo à? 그래서 누군가를 도와주는 것은
잘하시는 거잖아요. Việc mà mình giúp đỡ ai đó là việc làm tốt, đúng không ạ? 그런데 그것을 막 이렇게 드러내서 Nhưng mà 그렇게 để- 하는 것보다는 Nhưng mà so với cái việc mà mình làm mà mình bày tỏ ra, 어차피 하나님은 아시기 때문에 đằng nào thì Đức Chúa Trời cũng sẽ biết thôi ạ. 이제 은밀하게 Thì mình làm một cách kín đáo, 자기를 드러내지 않고 không có bày tỏ bản thân mình ra. 도와주는 것이 Mình giúp đỡ 더 như vậy 좋은 겁니다. là điều tốt hơn ạ. 그리고 베드로전서 3장에 보면은 Ở trong Phi-rơ nhất đoạn 3, 이 외모에 대해서 나오는데요. ở trong đó có nói đến ngoại hình à? 베드로전서 3장 Phi-rơ nhất đoạn 3, 3절입니다. câu 3. 너희 단장은 머리를 꾸미고 금을 차고 아름다운 옷을 입는 외모로 하지 말고 Đừng chú trọng sự trang điểm bề ngoài như làm tóc cầu kỳ, đeo vàng, mặc áo quần loè loẹt. 오직 마음에 숨은 사람을 온유하고 안정한 심령에 썩지 아니할 것으로 하라. 이는 하나님 앞에서 값진 것이니라. Nhưng hãy trang điểm con người bề trong thầm kín bằng vẻ đẹp không phai tàn của tinh thần dịu dàng, yên lặng. Đó là điều quý giá trước mặt Đức Chúa Trời. 그러니까 부자들이 이제 조심해야 될 게 있죠. Có điều mà người giàu cần phải chú ý à? 이게 이 돈이 많으면요, Khi mà nhiều tiền à, 뭔가 이렇게 많은 것을 사게 되고 thì sẽ mua nhiều 또 cái à? 특별히 이제 외모에 관심이 많기 때문에 Đặc 사람들이 biệt là con người thì hay có quan tâm đến ngoại 이 hình của mình nhiều 외모를 ạ. 꾸미는 일을 많이 하게 되는 거예요. Nên là thành ra là trang điểm hay tô điểm bề ngoài nhiều à? 그래서 이제 뭐 이 치장하는 그런 액세서리 같은 것들을 사고 Bắt đầu là mua những cái phụ kiện loè loẹt à? 예. 그럴 수 있잖아요. Có thể là như vậy đúng không ạ? 근데 그것들을 조심하라는 거예요. Nhưng mà đây có nói là hãy cẩn thận những điều đó à? 우리의 단장은 Cái sự trang nghiêm, 이 trang điểm bề ngoài của chúng ta. 속사람, Trang điểm là phải trang điểm con người bên 영혼의 trong ạ. 단장을 하는 것이 중요하잖아요. Quan trọng là mình trang điểm linh hồn của mình ạ. 예. 이 돈이 많으면요 절제하기 어려워요. Khi mà nhiều tiền ạ thì khó để mà tiết chế ạ. 또 뭔가 이것을 아끼기 어렵습니다. Khó để mà mình có thể tiết kiệm, tích góp à. 그러니까 돈이 너무 많으면은 절약할 필요가 없잖아요. Nếu như có quá nhiều tiền thì không có cần phải tiết kiệm đúng không ạ? 돈이 없으면은 자동으로 절약이 되죠. Nếu như mà có ít tiền thì tự động sẽ tiết kiệm đúng không ạ? 자동으로 절제가 된다고요. Tự động sẽ tiết chế à? 근데 돈이 너무 많으면 절제할 이유가 Nhưng mà 없는 nếu 거예요. như có nhiều tiền quá thì không có lý do gì để mà tiết chế đúng không ạ? 왜냐면 써도 또 있거든요. Bởi vì cho dù có dùng thì vẫn còn à. 근데 성경에는 Trong Kinh Thánh à, 모든 것에 절제하기를 원하셔요. 하나님은 그렇습니다. Đức Trời mong muốn là tiết chế mọi điều à. 그리고 절제를 배운다는 것은 참 중요한 거죠. Và cái việc mà học hỏi sự tiết chế đó là điều quan trọng à. 예, 절제력이라고 그러잖아요. Cái đấy nó gọi là khả năng tiết chế đúng không ạ? 절제할 수 있는 것이 능력입니다. 능력. Cái đấy là khả năng ạ. 예. Khả năng, năng lực có 성령의 thể tiết chế ạ. 성령의 9가지 열매 중에 하나가 절제입니다. Trong số 10 trong số 9 một trong số 9 trái của Thánh Linh đó chính là sự tiết độ đúng không ạ? 이 절제를 하는 것이 필요하거든요. Mình cần phải có sự tiết chế, tiết độ à? 그래서 내가 돈이 많다고 Không phải vì mình có nhiều tiền à? 예, 절제할 필요가 없다고 해서 Nên và cũng không phải vì mình không cần phải tiết độ, tiết chế à? 불필요한 것에 돈을 쓰면 안 되는 거예요. Mà mình lại đi dùng tiền vào nhiều cái không cần thiết à? 내 돈인데 내 마음대로 쓰면 되지 않습니까? Đây là tiền của mình mà, chẳng phải là mình được sử dụng thoải mái tùy ý mình hay sao? 우리 그리스도인들은요 Nhưng Cơ Đốc nhân chúng ta 청직이라고 그랬잖아요. đã được nói là người quản gia đúng không ạ? 그래서 이게 내 돈입니까? 하나님 돈입니까? Thực tế đây là tiền của mình hay tiền của Đức Chúa Trời à? 그죠? Đúng không ạ? 하나님이 나에게 맡기신 Là 돈이잖아요. tiền của Đức Chúa Trời đã giao phó cho mình à? 그렇게 생각하는 게 맞아요. Mình suy nghĩ như vậy mới đúng à? 왜냐면 그 돈으로 Vì dùng tiền này 더 귀한 일을 할 수 있거든요. mình có thể làm công việc quý giá hơn nữa ạ. 예, 그래서 반드시 절제가 Bởi vậy nên nhất thiết ạ, 필요한 겁니다. mình cần phải có sự tiết chế ạ. 고린도전서 11장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô nhất đoạn 11. 고린도전서 11장 Cô-rin-tô nhất đoạn 11 ạ. 이 20절 Câu 20 ạ. 그런즉 너희가 함께 모여서 주의 만찬을 먹을 수 없으니
Khi anh em nhóm họp lại không phải là để dự tiệc thánh của Chúa nữa. 이는 먹을 때에 각각 자기의 만찬을 먼저 갖다 먹음으로 어떤 이는 시장하고 어떤 이는 취함이라. Vì lúc anh em ăn, ai nấy đều vội vã ăn bữa riêng của mình, đến nỗi người này thì đói, còn kẻ kia thì no say. 너희가 먹고 마실 집이 없느냐? 너희가 하나님의 교회를 업신여기고 빈궁한 자들을 부끄럽게 하느냐? 내가 너희에게 무슨 말을 하랴? 너희를 칭찬하랴? 이것으로 칭찬하지 않노라. Anh em không có nhà riêng để ăn uống sao? Hay là anh em khinh miệt hội thánh của Đức Trời và sỉ nhục những người thiếu thốn? Tôi phải nói gì với anh em đây? Có nên khen anh em trong việc này chăng? Không, tôi không khen đâu. 예, 초대교회에는요. Hội thánh đời đầu à? 이 성도들이 음식을 가져와서 교회에 가져와서 같이 나눠 먹는 그런 모습이 있었습니다. Có cái hình ảnh đó là cùng mang đồ ăn đến chia và ăn chung với nhau ở trong hội thánh à? 그래서 부자들이 음식을 더 많이 가져오고요. Những người giàu thì mang nhiều đồ ăn đến hơn à? 같이 나눠 먹는 그 자체가 선을 베푸는 그런 일들이 있었던 겁니다. Có cái việc đó là chính cái việc họ mang đồ ăn đến như vậy, đó chính là việc mang ý nghĩa là giúp đỡ các tín hữu nghèo à? 그런데 21절에 보면은 Nhưng ở trong câu 21 có nói à? 자기의 만찬을 먼저 갖다 먹음으로. Ở đây có nói là vì lúc anh em ăn, ai nấy đều vội vã ăn bữa riêng của mình. 그런데 이 부유한 성도들이 Nhưng mà những cái tín hữu giàu có 이 가난한 성도들을 기다려주지 않았어요. không có đợi những tín hữu nghèo à? 배고프니까 먼저 먹어버린 거예요. Vì đó nên họ cứ ăn trước luôn à? 음식을 다 먹어버리니까 남은 게 없어요. Họ ăn hết luôn đồ ăn nên là không còn để lại cái gì à? 그래서 여기 가난한 자들이 Đây là những người nghèo à? 22절에 보면 빈궁한 자들을 부끄럽게 하느냐 이렇게 돼 있잖아요. Trong câu 22 có nói là sỉ nhục những người thiếu thốn đúng không ạ? 이 빈궁한 자들은요. Những người thiếu thốn à? 교회에 와서 음식 먹을 것을 기대하고 왔습니다. Đã trông đợi cái việc đó là đến hội thánh để được ăn à? 예. 그런데 음식이 다 떨어진 거예요. Nhưng mà đến thì thấy đồ ăn hết rồi à? 마음에 큰 실망을 하게 Nên trong 됐어요. lòng là bị thất vọng nhiều. 그리고 먹을 것을 사 먹을 수 없는 그런 자신의 처지가 부끄러웠던 거예요. Và cũng cảm thấy xấu hổ vì cái tình cảnh của mình không có thể mua đồ ăn à? 그래서 이 부자들은요. Đây là những người giàu này 이 가난한 자들을 생각해야 됩니다. phải nghĩ cho những người nghèo à? 여기 21절에 Trong câu 21 à? 이 뒷부분에 보면 어떤 이는 취함이라 돼 있잖아요. Phía đằng sau có nói là còn kẻ kia thì no say đúng không ạ? 예. 이 당시에는 포도 주스를 많이 먹었습니다. Trong thời này thì người ta uống nước ép nho nhiều à? 근데 이 포도 주스는 이게 발효가 되잖아요. Nhưng mà nước ép nho này là nước ép nho lên men à? 그래서 많이 먹어서 취한 거예요. Nên là 포도 họ 주스. uống nhiều nước nho này thì bị say à? 그래서 이 부자들은요 가난한 자의 사정을 알기가 어렵습니다. Những người giàu thì khó để biết được sự tình của những người nghèo à? 이 두 사람이 밥을 먹으러 나갔는데 Hai người đi ăn với nhau ra ngoài à? 예. 밥값이 20만 동이요. Nhưng mà cái bữa trưa đấy ạ, của một phần thôi là 200.000 à? 근데 그 친구가 Như cái người bạn kia 나는 그냥 5만 동짜리 먹고 싶은데. chỉ muốn là ăn một cái bữa trưa có 50.000 thôi ạ. 근데 이해를 못 하는 거죠. Nhưng cái người bạn này thì không hiểu được ạ. 야, 20만 동 뭐 먹으면 어때? Ăn bữa 200.000 thì có sao đâu. 얼마 차이 안 나는데. Khác nhau, chênh nhau có mấy đâu. 근데 그 다른 친구는 Nhưng cái người bạn kia 20만 동짜리 먹으면 다른 거 못 하는 거예요. nếu như ăn cái bữa ăn 200.000 thì không có tiền để làm cái khác ạ. 다른 거 할 돈이 없어요. Không có tiền để làm cái khác ạ. 그러니까 5만 동짜리 먹으려고 하는 겁니다. Vì thế nên mới muốn ăn cái bữa 50.000 thôi ạ. 근데 이 부자는요 가난한 자의 사정을 알기가 Nhưng mà người 어렵습니다. giàu khó để mà hiểu được sự tình của người nghèo ạ. 그래서 많이 생각을 해야지만 Nên là phải suy nghĩ nhiều lắm ạ. 그 마음을 알아줄 수가 있어요. Thì mới có 배려를 thể, 할 수 있는 거예요. thì có mới thể hiểu được tấm lòng của người nghèo à? 가난한 자들이 부끄러움을 느끼지 않을 수 있도록 우리가 배려해야 됩니다. Mình cần phải có cái sự nhường để cho sao cho người nghèo khó không có bị xấu hổ à? 생각을 많이 해줘야 돼요. Mình phải suy nghĩ nhiều 네. cho những người đó à? 그들의 마음이 상하지 않도록 많이 배려해야 됩니다. Mình cần phải suy nghĩ nhiều cho những người đó để tấm lòng của họ không bị tổn thương à? 디모데전서 6장입니다. Chúng ta cùng mở sách Timôthê nhất đoạn 6 à? 디모데전서 6장 Timôthê nhất đoạn 6 à? Đoạn 6 à? 17절 보시죠. Câu 17 ạ.
내가 이 세대의 부한 자들을 명하여 마음을 높이지 말고 정함이 없는 재물에 so망을 두지 말고 오직 우리에게 모든 것을 후히 주사 누리게 하시는 하나님께 두며. Hãy khuyên bảo những người giàu ở thế gian này đừng kiêu ngạo và đừng đặt hy vọng vào của cải không chắc chắn, nhưng hãy đặt hy vọng nơi Đức Chúa Trời là đấng mỗi ngày ban mọi vật một cách dư dật để chúng ta vui hưởng. 예, 특별히 부한 사람들에게 Đặc biệt với những 하나님이 người giàu có 말씀하고 있잖아요. Đức Trời đang nói đúng không ạ? 마음을 높이지 말라고 그랬습니다. Chúa đã nói là đừng kiêu ngạo. 일단 부자들은요 대우를 잘 받아요. Những người giàu ạ thì thường hay được đãi ngộ tốt đúng không ạ? 그래서 야고보서에도 Đây là trong sách Gia Cơ ạ. 부자들이 들어올 때 Con nói về việc ạ khi người 또 giàu đến ạ 가난한 자들이 들어올 때 và khi mà người nghèo và bước vào ạ, 너희가 똑같이 대우해야 된다. 이렇게 말씀하고 있지 các ngươi 않습니까? phải đối đãi giống như nhau ạ. 이 재물 때문에 Vì của cải ạ 사람들이 다들 높여줍니다. nên người ta đều tôn cao những người 그래서 giàu ạ. 자기가 높은 사람이라고 착각할 수 있어요. Nên là những người giàu có thể lầm tưởng rằng mình là người cao trọng ạ. 이 하나님이 주신 재물인데 Nhưng mà đây là của cải mà Đức Trời ban cho ạ. 뭔가 자기 능력으로 그런 것들을 이뤄냈다고 그렇게 착각할 수 있는 거예요. Bản thân lại lầm tưởng rằng mình đạt được những điều này bởi vì sức mình ạ. 야고보서에 보면요. Ở trong sách Gia Cơ ạ, 부자들은 자기의 낮아짐을 자랑하라고 그랬습니다. Chúa đã nói rằng những người giàu hãy tự hào về vị trí thấp kém của mình. 이 교회 안에 들어오면 평균케 되거든요. Khi mà đi vào trong hội thánh thì tất cả đều trở nên đồng đẳng, bằng nhau ạ. 예. 사회적으로 낮은 사람은 교회에서 높여줍니다. Ở những 높여줍니다. người trong xã hội thấp, ở vị trí thấp thì ở trong hội thánh thì được tôn 교회 lên. 모든 형제자매들을 귀하기 때문에 Vì các anh chị em ở trong hội thánh đều quý ạ. 부자와 가난한 자 상관없이 형제자매로서 높여주잖아요. Chỉ cho dù là người như thế nào đi nữa, nhưng mà vì là anh chị em nên là mình đều tôn cao lên đúng 그러니까 không ạ? 자기의 높아짐을 자랑하는 겁니다. Và Chúa đã nói là những người nghèo hãy tự hào về vị trí cao trọng của mình đúng không ạ? 교회 안에 들어오면요. Khi mà đi vào trong hội thánh 부한 자들은 자기 낮아짐을 자랑하라고 그랬어요. Chúa đã nói là những người giàu hãy tự hào về vị trí thấp kém của mình. 교회 들어오면 이 돈하고 상관이 없잖아요. Vì đi vào trong hội thánh thì không có hề liên quan gì với tiền 다 bạc ạ. 형제자매고 Đều là anh chị em hết ạ. 똑같이 같이 봉사하고 Đều cùng nhau phục vụ hết ạ. 누가 섬겨주는 거 없습니다. Chứ không có chuyện là ai đó phục vụ mình 같이 똑같이 하는 겁니다. mà đều phải làm giống nhau hết ạ. 또 오히려 굳은 일을 하고 Thậm chí là phải làm những cái việc 어려운 일을 하고. khó, việc bẩn ạ. 그렇잖아요. đúng không ạ? 그게 낮아지는 겁니다. Đó là việc mình hạ mình xuống ạ. 내가 구원받고 교회에 들어와서 이렇게 높아지고 낮아지는 것을 하나님께 감사하고 자랑하는 거예요. Mình phải cảm tạ và tự hào về Đức Trời là đấng làm cho mình hạ xuống hay tôn mình lên ở trong hội thánh ạ. 마음을 높일 필요가 없어요. Mình không cần phải kiêu ngạo ạ. 그래서 마음을 낮추는 게 필요합니다. Mình cần phải hạ lòng mình xuống ạ. 예. 그리고 재물에 소망 두지 말고 Mình cũng đừng đặt để niềm hy vọng của mình vào của cải. 여기 18절에 보시면은 Ở trong câu 18 예. 선한 일을 행하고 선한 사업에 부하고 나눠주기를 좋아하며 동정하는 자가 되게 하라. Họ phải làm việc thiện, làm nhiều việc phước đức, có lòng rộng rãi, sẵn sàng chia sẻ. 부한 자들에게 이 나눠주는 것을 명하신 겁니다. Chúa đã nói với những người giàu là phải làm việc chia sẻ. 그래서 이것이 하나님의 선한 일이에요. Đây là việc thiện trong mắt Đức Trời ạ. 더욱 믿음의 가정들에게 할지니라 그랬죠? 갈라디아서에 보시면요. Ở trong sách Galati 갈라디아서 Galati có nói 6장 đoạn 6 9절 câu 9 10절 보시죠. 10절. câu 10 그러므로 우리는 기회 있는 대로 모든 이에게 착한 일을 하되 더욱 믿음의 가정들에게 할지니라. Vậy đang lúc có cơ hội chúng ta hãy làm điều thiện cho mọi người, nhất là cho anh em trong gia đình đức tin. 네. 먼저는 믿음의 가정들에게 착한 일을 Đầu 하라는 tiên, 거죠. ở đây Chúa đã nói là hãy làm việc thiện đầu tiên cho 그래서 gia đình đức tin 우리가 선을 베풀 기회들이 많이 Chúng 있습니다. ta có nhiều cơ hội để làm việc thiện 먼저는 Đầu tiên 교회 안에 형제자매들을 돌아보는 일이 먼저 돼야 되고 chúng ta cần phải coi sóc những anh chị em ở trong hội thánh đã. 그 다음에 또 여유가 되면 그래서 sau 세상 đó, 사람들도 도와줄 수 khi 있겠죠. mà dư giả hơn thì mình có thể giúp đỡ những người thế gian 그래서 교회 안에 부한 형제들에게 선한 일을 할 것을 말씀하신 겁니다. Ở đây Chúa đã nói về việc đó là hãy làm việc thiện, việc chia sẻ. 또 가난한 사람들에게 하신 말씀들도 있죠. Đấy là lời mà Chúa vừa nói với những người giàu, còn cũng có lời mà Chúa nói với những người nghèo 야고보서에 보면요.
Ở trong sách Gia Cơ 너희가 욕심을 내어도 얻지 못하고 살인하며 시기하며. ở trong đấy có nói rằng là anh em tham lam mà chẳng được nên anh em thèm muốn mà không thể đạt được nên xung đột và tranh chiến. 일단 이 가난한 사람들은 부자를 시기하면 안 됩니다. Những người nghèo mà ganh tị với những người giàu thì không được à? 이 부자들은 쉽게 시기의 대상이 되거든요. Những người giàu thì dễ dàng trở thành cái đối tượng để ghen tị à? 예. 근데 우리 모두는 형제자매들이기 때문에 Nhưng vì tất cả chúng ta đều là anh em à? 예. 우리 중에 재물이 많은 사람 있으면 그건 자랑거리죠. 우리 중에 Trong số chúng ta 부자가 있다면 nếu như có người giàu à 그건 좋은 일이죠. thì đó là điều tốt à? 시기할 대상이 아닌 Chứ 겁니다. không phải là đối tượng để chúng ta ghen tị à? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao à? 이 고린도 전서에 보면은 Ở trong sách Cô-đinh-tô nhất à? 고린도 성도들은 시기하고 분쟁을 많이 했습니다. Các tín hữu Cô-đinh-tô thì đã tranh cạnh và tranh cãi nhiều à? 그것은 육신을 따라 행한다라고 돼 있거든요. 육신을 따라 행함이라고 돼 있습니다. Ở trong đó thì có nói đến cái việc đó là việc làm theo thể xác à? 시기하고 분쟁하는 것은 육신적인 일인 거예요. Cái việc ganh tị, ghen ghét à? Thì đó chính là việc của thể xác à? 예, 그래서 이 부자를 Người giàu à? 부러워하거나 Mình ghen tị với người giàu hay là 시기하거나 ghen tị à? 예, 그렇게 하면 안 되는 겁니다. Như vậy thì không được à? 우리 모두는 다 같은 성도들이에요. Tất cả chúng ta đều là những tín hữu giống nhau à? 예. 그리고 자기의 환경을 원망하면 안 됩니다. Và mình không được oán trách cái hoàn cảnh của mình à? 자기 환경을 처지를 원망할 수 있잖아요. Mình có thể oán trách cái hoàn cảnh của mình đúng không ạ? 자기가 가난한 것을 Mình có thể oán trách cái việc mình 또 nghèo. 어떤 가정 환경을 원망할 수 있습니다. Hay oán trách cái gia cảnh nghèo khó của mình à? 부모님을 또 가족들을 원망할 수 Mình 있잖아요. có thể oán trách gia đình, ba mẹ của mình đúng không ạ? 그런데 사람의 모든 환경은요 하나님께로부터 나온 거예요. Nhưng mọi việc xảy đến với Cơ Đốc nhân thì đều đến từ Đôi Trời trong sự cho phép của Đôi Trời. 그 사람의 환경을 누가 주셨겠습니까? Ai đã cho cái hoàn cảnh của con người đấy đến với mình à? 우연입니까? Có phải là ngẫu nhiên không ạ? 내가 베트남에 태어나고 Cái việc mình được sinh ra ở Việt Nam, 또 이 가정에 태어나는 것, việc mình được sinh ra trong gia đình này, 그건 절대 우연이 아니에요. tuyệt đối điều đó không phải là ngẫu nhiên đâu ạ. 우리가 하나님 앞에 가면은 Khi chúng ta đi đến với Đôi Trời à, 그 이유를 다 들을 수 있을 겁니다. chúng ta có thể được nghe hết lý do à. 지금은 모르죠. Bây giờ thì chúng ta không biết à. 하나님이 나에게 왜 이런 환경을 주셨을까? Tại vì sao Đôi Trời lại ban cho mình hoàn cảnh như thế này? 지금은 알 수 없습니다. Mặc dù bây giờ mình không biết à. 그런데 하나님 앞에 가면 분명히 이유가 있을 겁니다. Nhưng khi mình đến với Đôi Trời thì nhất định mình sẽ biết lý do à. 그리고 한 가지 확실한 것은 Và có một điều rõ ràng à. 내가 그런 환경이 있었기 때문에 Vì mình có những hoàn cảnh như vậy 구원받은 게 맞아요. nên đúng là bởi đó mà mình mới nhận được sự cứu rỗi à. 하나님이 우리에게 향한 가장 큰 계획은 구원이거든요. Kế hoạch lớn nhất mà Đôi Trời hướng đến chúng ta đó là kế hoạch cứu rỗi à. 하나님은 내가 구원받기에 가장 좋은 환경을 주십니다. Đôi Trời đã ban cho mình cái hoàn cảnh tốt nhất để mình nhận được sự cứu rỗi à. 그것이 경제 수준도 될 수 있고요. Đó có thể là cái mức độ kinh tế 또 à. 가정 환경도 될 수 Đó 있는 có thể 거예요. là cái hoàn cảnh gia đình à. 반드시 그것이 작용을 했을 겁니다. Nhất 작용. định những cái điều đó nó đều tác động vào cái việc để mình nhận được sự cứu rỗi à. 그래서 Vì thế nên là 이 하나님이 주신 환경을 원망하면 안 mình không 돼요. được oán trách cái hoàn cảnh mà Đôi Trời đã cho phép à. 이유가 있는 겁니다. Có lý do trong việc đấy à. 그리고 하나님을 의지하는 삶을 살아야 되는데 Và mình phải sống một đời sống dựa dẫm vào Đôi 자, Trời. 마태복음 6장 보시죠. 마태복음 6장 Chúng ta cùng mở sách Matthew đoạn 6 à. 마태복음 Matthew đoạn 6 à. 6장입니다. Đoạn 6 à. 31절 Câu 31 à. 그러므로 염려하여 이르기를 무엇을 먹을까 무엇을 마실까 무엇을 입을까 하지 말라. Vì vậy, đừng lo lắng mà tự hỏi, chúng ta sẽ ăn gì, uống gì, mặc gì. 이는 다 이방인들이 구하는 것이라 너희 천부께서 이 모든 것이 너희에게 있어야 할 줄을 아시느니라. Vì tất cả những điều này các dân ngoại vẫn tìm kiếm và cha các con ở trên trời đã biết mọi nhu cầu của các con. 여기 이방인과 그리스도인이 다른 점이 무엇입니까? 여기 이방인과 그리스도인을 말하고 Ở 있습니다. trong này có nói đến dân ngoại và Cơ Đốc nhân à. 이방인에게는 없고 그리스도인에게는 있는 것이 무엇입니까? Cái điều gì mà dân ngoại không có nhưng mà Cơ Đốc nhân có à? 22절에요. 아 32절에.
Câu 32 à? 천부잖아요, 천부. Đó chính là 너희 천부께서 cha, 하나님 cha các 아버지. con ở trên trời. 자, 우리는 아, 아버지가 있습니다. Ở đây có cha, 우리는 아버지가 있습니다. chúng ta có cha, 하나님 아버지가 있잖아요. chúng ta có Đức Chúa Trời 네? là cha đúng không ạ? 근데 구원받지 못한 사람들에게 Nhưng mà đối với những người chưa nhận được sự cứu rỗi 하나님 아버지가 없어요. thì không có Đức Chúa Trời là cha. 예. 이 세상에도 이제 고아들이 있어요. Ở trên thế gian này thì cũng có những cô nhi 예, 부모가 없습니다. là những người không có 그러면 ba mẹ. 아이들은 Những đứa trẻ đó 자기 스스로 살아야 돼요. sẽ phải tự sống 그러니까 고민하는 거예요. Vì thế nó phải suy nghĩ 무엇을 먹지, 무엇을 마실지, phải ăn gì, uống gì, 무엇을 mặc 입지. gì. 근데 부모가 있으면 Nhưng nếu như có ba mẹ 부모가 고민해줘요. thì ba mẹ sẽ lo cho, 부모가 밥을 줘요. ba mẹ sẽ cho cơm, 예, 옷을 입혀줘요. cho cái mặc. 그 말을 하는 겁니다. Ở đây đang nói về điều này. 우리는 하나님, 이방인들은요, 하나님 아버지가 없다니까요. Những người ngoại bang thì không có Đức Chúa Trời là cha. 그러니까 반드시 스스로의 힘으로 살아야 돼요. Bởi vậy nên họ phải tự sống bằng sức của mình 예, 자기가 고민하는 게 맞는 거예요. 당연한 겁니다. Đương nhiên là bản thân phải tự lo. 그런데 그리스도인들은 그렇지 않아요. Nhưng mà Cơ đốc nhân thì không như vậy 예, 하나님 아버지가 있다니까요. Chúng ta có Đức Chúa Trời là cha. 그리고 하나님이 해주시기 때문에 Vì Đức Chúa Trời làm cho 이방인들처럼 고민하지 말라는 거예요. nên là mình không phải lo như những người ngoại bang 이것은 lo. 하나님을 의지하고 살으라고 하는 말씀이죠. Đây là lời ý nói rằng mình phải sống và dựa dẫm vào Đức Chúa Trời 그래서 내가 부족하더라도 Cho dù là mình có thiếu thốn đi nữa 하나님을 의지해야 됩니다. thì mình cũng phải dựa dẫm vào Đức Chúa Trời 내가 가진 게 없다고 해서 Cho dù không phải là vì mình không có cái gì 너무 염려하지 마시고 mà mình cũng đừng có lo quá. 하나님께 딱 맡겨야 돼요. Mình cứ giao phó lên cho Đức Chúa Trời. 하나님 의지해야 됩니다. Mình phải dựa dẫm vào Đức Chúa Trời. 하나님이요 내 사정을 다 아셔요. Đức Chúa Trời đều biết sự tình của mình 모르시는 게 아닙니다. chứ không phải Ngài không biết đâu 엘리야가 승천하기 전에 Trước khi mà Eli thăng thiên 엘리사를 데리고 이제 여리고에 가고 Eli đã dẫn theo 길갈로 Elise 가고 đi vào trong Jericho 요단강에 가고 đến sông Giô-đanh 이렇게 딱 선지자 학교들을 돌아다녔습니다. và đi các trường học thần học 이 선지자들이 다 알아요. 이제 엘리야가 승천할 거라는 걸 다 알아요. Các nhà tiên tri thì đều biết cái việc đó là nhà tiên tri Eli sẽ sớm thăng thiên 예, 엘리사에게 말합니다. Và Eli có nói 우리 엘리야 선생님이 Elise có nói 엘리사에게 말합니다. 선지자들이. Elise nói với các nhà tiên tri khác 선지자들이. các nhà tiên tri khác nói với Elise 우리 선생님 엘리야가 하늘로 승천하신다는데 너 아느냐? anh có biết là thầy anh là Eli sẽ thăng thiên không? 한번 찾아보시죠. Chúng ta cùng tìm 열왕기하 Các vua 2 2장입니다. Đoạn 2 1절에 Câu 1 여호와께서 회리바람으로 엘리야를 하늘에 올리고자 하실 때에 엘리야가 엘리사로 더불어 길갈에 나가더니 Khi Đức Giê-hô-va sắp đem Eli lên trời trong một cơn gió lốc, Eli và Elise rời Ginh-ganh. 3절 Câu 3 베델에 있는 선지자의 생도들이 엘리사에게로 나와 이르되 여호와께서 오늘날 당신의 선생을 당신의 머리 위로 취하실 줄을 아나이까? 가로되 나도 아노니 너희는 잠잠하라. Môn đồ của các nhà tiên tri ở Bê-tên đến hỏi Elise, anh có biết rằng ngày nay Đức Giê-hô-va sẽ đem thầy của anh lên khỏi anh chăng? Ông đáp, tôi biết chứ. Các anh hãy im lặng. 나도 안다라는 거잖아요. Ông đã nói là tôi cũng biết 나도 아노니 너희는 잠잠하라. Tôi cũng biết, các anh hãy im lặng. 하나님이요 다 아신다니까요. Đức Trời biết hết 우리의 사정을 다 아셔요. Ngài biết sự tình của chúng ta. 우리 어려운 것들을 다 아십니다. Ngài cũng biết những khó khăn của chúng ta. 그래서 너무 염려하는 것은 합당치 않은 거예요. Đây cái việc mà mình lo quá thì điều đó nó không có đúng đắn 그리고 자기에게 주어진 것을 만족하는 그런 지족하는 마음 필요합니다. Mình cũng cần phải có cái tấm lòng là thỏa lòng về những cái mà mình đang có 디모데전서 6장을 보세요. Chúng ta cùng mở sách Ti-mô-thê nhất đoạn 6 디모데전서 6장 Ti-mô-thê nhất đoạn 6
디모데전서 6장 Timôthê nhất đoạn 6 8절입니다. câu 8 à. 우리가 먹을 것과 입을 것이 있은즉 족한 줄로 알 것이니라. Vì vậy có cơm ăn áo mặc thì phải thỏa lòng. 이 9절에는 부하려는 자들은 Câu 9 có những ai ham giàu. 10절에 돈을 사랑함이 일만 악의 뿌리가 되나니. Câu 10 vì lòng tham tiền bạc là cội rễ của mọi điều ác. 내게 있는 것으로 만족해야 됩니다. Mình phải thỏa mãn, thỏa lòng với những cái mà mình có à. 족한 것의 기준, 성경의 기준은요. Tiêu chuẩn ở trong Kinh Thánh về sự thỏa lòng 예, 먹을 것과 입을 것이 있는 거예요. đó là có cơm ăn áo mặc à. 그러면 족한 거예요. Như vậy là thỏa lòng à. 하나님이 허락하신 풍족의 기준입니다. Đây chính là cái sự phong phú, tiêu chuẩn về sự phong phú mà Đức Trời ban cho à. 지족하는 마음이 필요하거든요. Mình cần có cái tấm lòng là thỏa lòng à. 작은 것에 만족할 필요가 있어요. Mình cần phải thỏa mãn về những cái nhỏ à. 그것이 성경의 기준이기 때문에 Đó chính vì đó là tiêu chuẩn ở trong Kinh Thánh à. 우리가 이 땅에 나그네로 살아가고 있습니다. Chúng ta đang sống ở trên đất này như lữ khách à. 이 호텔들이 많은데요. Ở đây cũng có nhiều khách sạn à. 뭐 10만 동짜리 호텔도 있고. Cũng có khách sạn là 100.000 một đêm à. 예, 어떤 호텔은 1,000만 원짜리도 있어요. Nhưng mà cũng có những khách sạn là 200 triệu một đêm à. 하룻밤에. Một đêm thôi à. 어떤 사람이 Có người à. 이 1,000만 원짜리 호텔을 일주일간 우리에게 임대해줬다고 생각해보죠. Mình hãy thử suy nghĩ xem, ví dụ như có ai đó thuê cho mình một cái khách sạn có trị giá là 200 triệu một đêm trong vòng 1 tuần à. 그럼 6천만 원이요. Vậy thì tính ra là khoảng 1,2 tỷ à. 차라리 돈으로 주지. Thà là cho tiền hơn đúng không ạ. 근데 거기 6번 잔다고 하면 뭐가 좋겠습니까? Ngủ được 6 bữa ở đấy thôi thì có gì tốt à. 뭐 재미는 있겠죠. Chắc là thú vị thì cũng có à. 좋은 경험이다. Đây là một cái trải nghiệm hay, trải nghiệm 야, 집 tốt. 진짜 크다. Ôi nhà bự thế. 아, 진짜 이런 데서 살고 싶다 하겠죠. Chắc là mình cũng có suy nghĩ là ước gì mình cũng được sống ở đây. 일주일 끝나면은 Nhưng sau 1 tuần à, 집에 와야 돼요. thì mình vẫn phải về nhà. 큰 의미가 없어요. Nó không có ý nghĩa gì lớn à. 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy 집에 sao ạ? 오면은 야, 우리 집 너무 초라하다 이렇게 생각할 겁니다. Về nhà thì chắc mình sẽ nghĩ là nhà mình tồi tàn quá đúng không ạ? 나그네라는 게 그런 거거든요. Lữ khách là như vậy đấy à. 나그네로 사는 그 집은 영원한 집이 아닌 Ngôi 거예요. nhà mà nữ khách sống không phải là ngôi nhà đời đời à. 지금 내가 좋은 집에 그건 복이겠죠. Bây giờ mình được sống trong ngôi nhà tốt, đấy là phước à. 근데 언젠가는 떠나야 되는 거예요. Nhưng mà một ngày nào đó thì mình cũng phải rời khỏi đó à. 거기에 너무 마음 둘 필요가 없습니다. Mình không cần phải đặt để tấm lòng của mình vào đó quá nhiều à. 나그네로 사는 거예요. Mình sống với tư cách là lữ khách à. 부하고자 하는 사람, 돈을 사랑하는 사람. Có những ai ham giàu, những ai tham muốn tiền bạc. 여기 좋은 말이 없죠. Ở đây không có lời nào là nói điều tốt đúng không ạ? 부하려고 하는 자들과 돈을 사랑하는 사람들 뒷부분에 좋은 말이 없어요. Phía đằng sau của cái câu là còn những ai ham giàu có, hay cái câu 10 là vì lòng tham tiền bạc đó thì không có điều gì là tốt 돈을 à? 사랑하는 사람들은 Những người mà tham tiền bạc 많은 미혹을 받을 겁니다. thì sẽ nhận được nhiều cái nhức nhối, nỗi đau nhức nhối. 또 믿음에서 떠나게 될 거라고 말하고 있잖아요. Và dẫn đến là lìa bỏ đức tin à? 롯은요. Lót à? 아브라함 떠났습니다. Đã rời khỏi Abraham à? 롯은 돈을 많이 벌었을 Lót 거예요. có lẽ đã kiếm được nhiều tiền à? 아브라함을 떠났을 때에도 재물 때문에 떠났잖아요. Khi mà ông rời khỏi Abraham cũng là vì tiền nên rời bỏ 자기가 đúng không ạ? 원하는 곳에 가서 살았습니다. Ông đã đi về nơi mà mình muốn và sống à? 그리고 열심히 일을 해서 Và ông đã làm việc chăm chỉ, 자기가 원하는 관직에 올라갔어요. đã lên cái chức vụ mà mình mong muốn à? 유명한 사람이 됐어요. Đã trở thành một người nổi tiếng à? 근데 롯의 결과가 어떻습니까? Nhưng kết quả của Lót thì sao ạ? 그의 영혼은요 완전히 하나님 앞에서 무너졌습니다. Linh hồn của ông hoàn toàn đã bị sụp đổ trước mặt Đức Chúa Trời à? 롯은 가족들도 지킬 수가 없었어요. Lót cũng không giữ được gia đình của mình à? 영적인 활동이 전혀 없었다는 거예요. Ông hoàn toàn không có cái hoạt động thuộc linh à? 겉으로는 부자가 됐지만 Mặc dù bên ngoài thì trở thành người giàu à? 영혼은 가난하게 된 Nhưng 거예요. mà linh hồn thì đã trở thành người nghèo à? 그렇게 되면 안 되잖아요. Trở nên như vậy thì không được đúng không ạ? 우리가 그렇게 되면 안 되잖아요. Nếu như chúng ta trở nên như vậy thì không được à? 우린 먼저 영혼을 살찌워야 됩니다. Đầu tiên là chúng ta phải làm cho béo mập linh hồn của mình ạ. 그래서 부자 되기에 애쓰지 말라는 말씀이 정말 중요한 거예요. Nên là cái câu Kinh Thánh nói về việc đó chính là đừng nhọc công để làm giàu. Đó là điều 그리고 đúng à? 우리는 Quan trọng à? 이 빚을 지어서는 안 됩니다. Chúng ta mà mắc nợ thì không được à? 이 돈이 없으면 이제 빚을
지을 때가 있거든요. Có khi mình không có tiền nên là mình đi vay nợ à? 오직 사랑의 빚 외에는 아무에게도 아무 빚도 지지 말라. Tôi đã nói là ngoài món nợ yêu thương ra thì đừng mắc món nợ gì à? 그리고 빚을 지면은 그것을 꼭 갚아야 돼요. Và nếu như đã mắc nợ thì phải trả nợ à? 이 돈을 많이 빌리고 Nếu như mà vay nhiều tiền, vay tiền à? 이 갚지 않는 사람들이 있습니다. Có người là vay tiền nhưng không trả tiền à? 근데 진짜요, 돈을 계속 많이 빌리면 Thực sự nếu như mà cứ vay tiền à? 안 갚아도 가책을 점점 안 느끼게 된다고. Nếu cứ vay tiền mà không có trả thì cái cảm giác tội lỗi cắn rứt nó sẽ dần dần chai lì à? 그렇게 되면 안 됩니다. Nếu trở nên như vậy thì 그거 không được à? 하나님이 원하시는 게 Như 아니에요. vậy đó không phải là điều đâu trời mong muốn à? 그래서 빚을 최대한 안 지는 것이 필요하고, Tốt nhất là mình hạn chế không có mắc nợ à? 그리고 빚을 지면 Mà đã khi mà nợ rồi à? 그것을 갚는 것이 필요한 Thì 겁니다. mình cần phải trả. 또 디도서 3장을 한번 Chúng 보시죠. ta cùng mở sách Tít à? 디도서 3장 Tít à? 14절입니다. Câu 14 à? 디도서 3장 디모데 후서 다음이죠. 14절입니다. (14절) 3장 14절. Đoạn 3 câu 14 à? 또 우리 사람들도 열매 없는 자가 되지 않게 하기 위하여 필요한 것을 예비하는 좋은 일에 힘쓰기를 배우게 하라. Anh em tín hữu chúng ta phải học tập chú tâm vào việc lành để cung ứng những trường hợp có nhu cầu cấp bách, chứ đừng sống một cuộc đời không kết quả. 그리고 이 저축을 해야 되거든요. Với lại là mình cần phải tiết kiệm hả? 예비하는 것은 좋은 일이라고 했습니다. Ở đây Chúa đã nói là cái việc mà tích trữ thì đó là điều tốt à? 개미가 여름에 먹을 것을 예비하죠. Loài kiến thì tích trữ đồ ăn trong mùa hè đúng không ạ? 예, 여름은 먹을 게 풍족한 때잖아요. Mùa hè là cái thời điểm mà đồ ăn dư dật đúng không ạ? 그런데 겨울이 있다는 거죠. Nhưng mà vì có mùa đông à? 겨울을 위해서 준비하는 Nên 겁니다. nó chuẩn bị cho mùa đông à? 자, 우리가요 적은 돈을 벌지라도 Cho dù là chúng ta kiếm một số tiền nhỏ đi nữa à? 그 중에 일부를 저축해 나가는 것이 필요해요. Nhưng chúng ta cần phải có một cái khoản tiết kiệm dù là nhỏ đi nữa trong cái số tiền đó à? 아, 내가 버는 돈이 얼마 안 되는데요. Mình có kiếm được mấy đâu? 예, 뭐 집세 내고 이거 하면은 남은 게 없어요. Trả hết tiền nhà tiền kia rồi xong chả còn đồng nào. 그래도 Dù vậy à? 그 중에 적은 일부라도 Dù là một phần nhỏ trong đó thôi à? 계속 모아야 돼요. Mình cũng phải liên tục có cái thói quen là 그게 tích trữ lại à? 그게 좋은 습관입니다. Cái đó là thói quen tốt à? 우리가 반드시 병원에 갈 일도 반드시 Nhất 생기고요. định sẽ có những việc là chúng ta phải đi viện. 반드시 사고라는 것이 생깁니다. Nhất định có cái việc là có thể là tai nạn, xảy ra tai 그때는 이제 nạn. 돈이 또 Lúc đó là 필요하거든요. mình cũng cần tiền à? 예. 그때를 위해서 우리가 돈을 모아야 돼요. Chúng ta cũng cần phải tích trữ tiền vì những lúc như vậy à? 그리고 우리가 전도비를 모으는 것도 좋은 습관이죠. Và chúng ta tạo cái thói quen là tích trữ tiền để truyền giảng cũng tốt à? 혹은 누군가를 도와주기 위해서 돈을 따로 모으는 것도 좋은 모습입니다. Hay là cái việc mình tích trữ gom số tiền này lại để giúp đỡ ai đó cũng là một cái thói quen tốt à? 어떤 사람은 선교 여행을 가기 위해서 có 돈을 người 모읍니다. đã gom tiền lại, tích trữ tiền lại để đi truyền giáo nước ngoài à? 몇 년을 그냥 모으는 거예요. Liên tục gom lại trong suốt mấy năm à? 그래서 그 돈으로 Và dùng cái số tiền này 아프리카 선교를 가는 거예요. đi truyền giáo ở châu Phi à? 그 큰 돈이 드니까요. Tại vì là để đi thì tốn một 근데 số tiền lớn 신앙의 à? 유익을 위해서 그렇게 하는 거죠. Nhưng mà làm như vậy là để có cái sự giúp ích lớn cho đức tin à? 어떤 사람은 전도를 위해서 전도비를 모아요, 이렇게. Có người là gom cái số tiền để lại để truyền giảng à? 예, 그래서 그 모여진 돈으로 Và dùng cái số tiền gom lại đó. 이 목적이 있는 거잖아요. Cái số tiền này vốn từ ban đầu đã có mục đích này rồi 아, à? 이 돈은 무조건 전도하는 데 사용한다. Cái số tiền này nhất định sẽ sử dụng cho việc truyền giảng. 그래서 이 돈으로 선물하는 거예요, 선물. Nên là dùng số tiền này để mua quà. 이게 내가 목적을 가지고 모으면 Khi mà mình đã đem theo mục đích cụ thể và tiết kiệm tiền à? 돈을 따로 떼어 놓았으니까 Thì mình đã đặt riêng một cái khoản là sử dụng vào cái điều này rồi à?
그거를 과감하게 사용할 수 thì 있거든요. mình có thể sử dụng nó một cách quả cảm ạ, dạn 그러니까 dĩ. 더 적극적으로 전도할 수 있는 거예요. Như vậy có thể giúp mình truyền giảm một cách tích cực hơn ạ. 그래서 이 돈을 모으는 것이 필요합니다. Mình cần phải gom tiền, tích trữ tiền 내가 ạ. 월급이 적다고 해도 Cho dù là số tiền lương của mình nó ít đi nữa, 그 중에 일부를 반드시 모아야 돼요. mình nhất định cần phải tích trữ số tiền đó lại ạ. 그래야 절제라는 것도 할 수 있어요. Phải thế thì mình mới có thể tiết chế được ạ. 네. 다 써버리면 뭐 절제가 필요 Còn 있겠습니까? nếu như mà tiêu hết thì tiết chế được không ạ? 그리고 너무 큰 그런 비싼 물건을 Những cái đồ vật đắt tiền quá, 자기 수준에 맞지 않는 물건을 những 살 cái đồ 필요가 vật 없습니다. những cái đồ vật mà không có đúng với cái mức chi tiêu của mình thì mình không cần nhất thiết phải mua. 예, 그거는 잘못된 거예요. Mua những cái đó là sai à? 그렇게 하면은 항상 돈이 없어요. Làm như vậy thì sẽ luôn luôn không có tiền à? 비싼 물건을 수준에 안 맞는 물건을 살 필요가 Mình 없습니다. không cần thiết phải mua những cái đồ đắt tiền mà không đúng với cái mức tiêu dùng của mình à? 그래서 한국에도 Ở bên Hàn Quốc cũng vậy thôi ạ. 카푸어라는 사람들 있어요. Có một người tên là Kapo. 예. 그러니까 이제 차는 있는데 가난한 사람이에요. Đó là những người là cụm từ chỉ về những người có xe hơi nhưng mà lại là người nghèo. 자기 수준에 맞지 않는 너무나 비싼 차를 사는 거죠. Họ đi mua những cái xe rất là mắc tiền so với cái mức tiêu dùng của mình 그 ạ. 비싼 차가 있으니까 부자인데 Có cái xe mắc tiền là người giàu 실제로 돈은 없어요. nhưng mà lại thực tế là không có tiền. 무리해서 사서 그래. Tại vì là mua quá cái sức của mình ạ. 그렇잖아요. 자기 수준에 맞는 그런 구매 활동이 필요합니다. Bản thân cần phải có những cái hoạt động mua bán bằng cái sức của mình thôi ạ. 자, 그리고 Ở trong cái mức 마지막으로 của mình. Phần cuối à? 우리가 돈이 없다고 신앙생활 잘 못하는 게 아니에요. Không phải vì chúng ta không có tiền nên chúng ta thực hiện đời sống đức tin không tốt à? 우리가 두 랩돈을 드린 과부를 꼭 기억하고 Chúng ta nhất định phải nhớ đến bà hóa dâng 2 đồng bạc à? 성경에는 가난하지만 주님께 크게 쓰임 받은 사람들 많이 Kinh 있습니다. Thánh ạ cũng có nói đến nhiều người là mặc dù nghèo khó nhưng mà lại nhận được sự sử dụng lớn à? 우리 세 구절만 한번 찾아보시죠. Chúng ta tìm 3 câu à? 예, 누가복음 Sách Luca 8장입니다. đoạn 8 à? 누가복음 8장 Luca đoạn 8 à? 3절 Câu 3. 또 헤롯의 청지기 구사의 아내 요한나와 수산나와 또 다른 여러 여자가 함께하여 자기들의 소유로 저희를 섬기더라. Gianơ vợ Chusa quản gia của vua Herod, Susanơ và nhiều người nữ khác nữa đã dùng của cải mình để giúp cho Chúa và các môn đồ Ngài. 자기들의 소유로 예수님을 섬긴 겁니다. Họ đã dùng của cải của mình để phục vụ Đức Chúa Giêsu à? 예수님을 섬긴 사람들 중에는 Trong số những người phục vụ Đức Chúa Giêsu à? 가난한 사람들도 Cũng 있었어요. có những người nghèo à? 예, 꼭 돈이 많아서 섬기는 거 아닙니다. Không phải nhất thiết là có nhiều tiền thì mới phục vụ à? 어떤 사람은 돈이 많은데 Có người ạ, tiền thì nhiều à? 그 돈을 안 쓰는 사람도 있어요. Nhưng lại không có sử dụng tiền đó. 자기한테는 많이 쓰죠. Sử dụng cho mình thì nhiều à? 그런데 베풀지 않아요. Nhưng không có cho ra cho đi à? 근데 그게 무슨 소용이 Mà cái đó 있겠습니까? thì có tác dụng gì ạ? 그렇지 않아요? Đúng không ạ? 하나님 앞에서 부자라는 것은 Trước mặt Đức Trời thì người giàu à? 나눠주는 사람 말하는 Đó 겁니다. là nói về người biết san sẻ, chia sẻ. 고린도 후서 Cô-rin-tô 2 8장 đoạn 8 à? 고린도 후서 8장 Cô-rin-tô 2 đoạn 8 à? 2절입니다. Câu 2 à? 1절부터 보시죠. Từ câu 1 à? 형제들아 하나님께서 마게도냐 교회들에게 주신 은혜를 우리가 너희에게 알게 하노니 Thưa anh em, tôi muốn anh em biết ân điển của Đức Chúa Trời đã ban cho các hội thánh Macedonia. 환란의 많은 시련 가운데서 저희 넘치는 기쁨과 극한 가난이 저희로 풍성한 연보를 넘치도록 하게 하였느니라. Họ đã trải qua nhiều hoạn nạn nhưng đầy sự vui mừng, trong thiếu thốn ngặt nghèo thì lòng rộng rãi của họ lại càng dư dật. 극한 가난을 갖고 있었던 마게도냐 성도들입니다. Đây là những thánh đồ ở Macedonia đang ở trong lúc thiếu thốn ngặt nghèo à? 예. 그런데 많은 헌금을 모았어요. Nhưng mà họ đã gom được rất nhiều tiền dâng hiến à? 그러니까 가난하다고 해서 Không phải vì nghèo à? 아무것도 못하는 게 아닙니다. Mà là không làm được gì đâu ạ. 예. 오히려 하나님 뜻대로 살아가고 많은 칭찬을 받은 사람들이
성경에 많이 Ngược 등장하잖아요. lại, những cái người mặc dù nghèo nhưng mà lại sống và sử dụng nó đúng theo ý muốn của Đức Trời được xuất hiện nhiều và được nhận nhiều lời khen của Chúa. 그래서 내가 처한 상황에서 Bởi vậy nên cái hoàn cảnh mà mình đang có, 내가 할 수 있는 거 한번 찾아보세요. mình hãy tìm những cái mà mình có thể làm được trong cái hoàn cảnh của mình ạ. 당연히 11조도 하고요. Đương nhiên là phải dâng hiến 1 phần 또 10 ạ. 우리가 주변에 도울 사람 있으면 또 Và 도와주고요. những người xung quanh của chúng ta, nếu ai chúng ta có thể giúp đỡ thì mình giúp đỡ ạ. 내가 할 수 있는 것이 분명히 있습니다. Nhất định có những việc mình có thể làm, có thể 큰 giúp đỡ. 것을 하나님이 큰 것을 바라시는 게 아니고요. Đức Trời không phải trông mong những điều lớn ạ, 내가 할 수 있는 것을 하는 것을 원하십니다. mà Đức Trời mong muốn mình làm những điều mình có thể làm ạ. 자, 마지막으로 누가복음 12장을 한번 찾아보겠습니다. Chúng ta tìm câu cuối ạ, Luca đoạn 12 ạ. 누가복음 Luca 12장 đoạn 12 ạ. 21절입니다. Câu 21 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 자기를 위하여 재물을 쌓아두고 하나님께 대하여 부요치 못한 자가 이와 같으니라. 이 성경에는요, 재물을 쌓아두라는 말씀이 없습니다. 성경에는 Ở trong sách Kinh Thánh thì không có cái nào nói về cái việc là tích trữ, 재물을 쌓아두라는 말이 없습니다. không có cái câu nào nói là tích trữ tiền tài ạ. 성경에 우리에게 재물을 쌓아두라고 말씀하신 적이 없습니다. Trong Kinh Thánh thì không có lúc nào nói với chúng ta là hãy thu trữ của cải cho mình ạ. 그런데 많은 사람들이 자기를 위하여 재물을 쌓아두고 있죠. Nhưng mà lại có nhiều người đang thu trữ của cải cho mình, đúng không ạ? 그런데 하나님께 대하여 부요치 못합니다. 정작 Nhưng mà thực tế thì họ lại không còn giàu có nơi Đức Trời ạ. 우리는요, 하나님께 대하여 부요한 자가 되어야 됩니다. Chúng ta phải trở thành những người giàu có nơi Đức Chúa Trời ạ. 너희를 위하여 하늘의 보물을 쌓아두라는 말씀하셨죠. Chúa đã nói là hãy tích trữ của cải trên trời ạ. 보물을 하늘에 쌓아둬야 돼요. Mình phải tích trữ của cải trên trời ạ. 영원한 것이 있습니다. 영원한 것. Có cái đời đời ạ. 우린 그것을 믿는 Chúng 사람들입니다. ta là những người tin vào những điều đó ạ. 실제 믿어야 돼요. Mình phải tin trên thực tế ạ. 믿음은 보이지 않지만 Đức tin mặc dù không thấy ạ, 실제적인 nhưng 겁니다. mà nó là cái thực tế ạ. 믿는 것과 믿지 않는 것 구분됩니다. Giữa cái tin và không tin nó được phân biệt ạ. 우리에게 정말 믿음이 있어야 됩니다. Chúng ta nhất định phải có đức tin ạ. 영원한 것을 추구하는 믿음이 있어야 됩니다. Mình phải có đức tin, mưu cầu cái đời đời ạ. 네. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin lâng ngời cảm tạ ơn Chúa. 저희에게 음식을 주시고 또 의복을 주셔서 Cảm tạ 감사드립니다. ơn Chúa vì Ngài đã cho chúng con đồ ăn và trang phục. 우리가 주님이 주신 이 환경에 감사하는 삶을 살 수 있도록 Nguyện xin Chúa 도와주시옵소서. Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể sống biết thỏa mãn trong cái hoàn cảnh mà Chúa ban cho. 우리는 알지 못하지만 Chúa mặc dù chúng con không biết, 주님께서 저에게 주신 모든 환경에 nhưng mọi hoàn cảnh mà Chúa ban cho chúng 이유가 con 있다는 것을 알고 있습니다. đều có lý do. 주님, 저희들을 구원의 길로 인도해 주셔서 감사드리고 Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã dẫn dắt chúng con đến con đường của sự cứu rỗi. 앞으로 우리가 이 재물을 또 어떤 마음으로 바라봐야 할지도 주님 저희들에게 알려주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cho chúng con biết chúng con cần phải hướng lòng suy nghĩ nhìn nhận như thế nào về của cải. 또 우리에게 허락하신 이 물질을 주님 뜻대로 잘 사용할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để những vật chất mà Chúa ban cho chúng con có thể sử dụng đúng thật tốt theo ý muốn của Chúa. 물질을 사용해서 우리가 복음을 전하고 Xin Chúa cho chúng con có thể sử dụng của cải này để truyền giao tin lành. 믿음의 우리 형제자매들을 도울 수 있도록 도와주시기 Và 원합니다. giúp đỡ anh em về đức tin. 우리 자신을 위해서 하늘에 많은 보물을 쌓아둘 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể tích trữ của cải trên đời vì chúng con nhiều. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.